Thank you so much again, and hello to everyone. I'm Tabitha Yang from Wisconsin, USA. So thank you so much for coming to our Zoom tonight. Tonight is our Hmong community Zoom. We usually have Zoom on Monday and Friday. Friday is usually the bigger Zoom because we usually have close to 1,000 participants in on Friday. And again, I want to welcome Michael to our Zoom tonight. We're so delighted and so happy that you're here. I did not hear back from you when I emailed you. So I was like, oh no, I hope Michael got my email. Otherwise he probably forgot. So I was kind of a bit, a little bit nervous, but you are here. So thank you so much. And also, Sean, you want to say a couple words? Yeah, and so I want to say first, welcome, yes. Michael. So I will do interpreting. Trong sách ta tại bé số là hát cho nên cho tôi của giờ tháp bata của bé mua dòng nhớ cho anu ở nhà ilu lì ta là ilu kia thì nu hoàn pha hát hát nu hoàn xuất bé cũng một trong cái thằng bé tôi trong bé cũng một sự ít sinh linh ta nữa nu nó cái của tôi sẽ của máy của tôi đã sử dụng này của chỉ ba là số máy của tôi nó cho của chơi hát thì mà trong sách máy của cái tôi này trong sách ta cái chúng ta đây cái bây giờ sát thật có đâu nhỉ? Ok, hàng sao cho được chưa? Sorry. Hi, Michael. This is Sean Yang in Alaska. Welcome you here, and you are. I just want to thank you for coming. You are always our inspiration. You are our best friend. You are the OnPassive support that we always count on. Whenever we ask you, you always say yes to us. We love you, and we love your math. And thank you for all being here to do all to do everything to the Hmong brother, sister, and all the global family. Thank you. Go ahead, Sugar. Ok, trong sách thật tại Michael ya, trong sách cái gọi là Michael cơ mà cái gì vậy tôi cái sai bên lúc tôi cho bé phụ cho họ cái trong lúc của tôi养tận đây cái gì bé tôi không gì trong cái gì tôi cái帮bé solution hả bé sáng khai cho cái bao bé bé lúc cái nhà có cái cái chơi lên ha bé nhà thầu có hạt tôi lên thì hắn đời để tôi cho cái tôi bán cho bé ha sẽ chế này bé cho cái đi mong sốt là. Okay, so I go the whole thing, right? Okay. I go the whole thing? Yeah. Okay. We also have rule to follow for the meeting. So whatever we say is there wherever it is. No pictures, no live stream, no recording or video tape, and no sharing. Ok, sáng hạt tôi chơi nhau chỗ dùng nó cái là bé chỉ hay bé tôi nhau nó thì bé chỉ bôi hiện lo chỉ muốn cho live thế hả đây. Okay, agenda today is one. We're here from Michael Williams and update. A second, feedback and question from leaders. And the third one, how to share our links. Ê, bé mà bé nó cái chia sẻ chính chính là ý chế bé yếu nó Michael Williams tôi thẳng ha thà từ lúc tôi tham gia cho nó họ hôm nay chế bé mua lù tê lù thẳng ha tê lù nô dùng cho Michael thằng là đây chế họ bé yếu mua cái thằng từ bé ở share bé cho linkเลยจ้ะ Okay, top that.
Okay, thank you. Now, as you all have received my text, my message, that if you had any questions that you wanted to ask Michael, if you could email it to me or text it to me prior to 12 o'clock noon today. So anything after 12 o'clock, I'm so sorry that we will not be able to allow any questions asked, because I don't know how long Michael will be able to be with us tonight, and we have a lot to cover. So if any question that you have after, Zoom, you can maybe send an email to Michael directly, or you can send it to the Hmong leaders and see if any of your questions will be answered. Otherwise, we will send it to Michael and he will get back to you. Okay? Yeah, cái nó của hạt biết số trò tới lấy từ một lần nữa chứ sang tôi cho cô anh đây có một là sự tăng số nó chứ để biết một là chạy biết ở nụ lên là sẽ chạy mấy một lần nữa là mấy ở chỉ tàu nụ là giờ tàu cá cái biết họ dùng nó tài mấy một là chỉ là mấy nụ cho biết thấy cho là tàu để mấy sao tại mấy nụ cho máy của cá là vậy chưa chẳng lẽ để mấy nụ tôi cho biết chỉ bao là biết mà hạt cho máy của em thấy cho mấy là sao. Okay, so Michael, this time is your time. So I wanted to give this opportunity to Michael to come and share, share a little bit of everything that he knows, he wants to share. And we will, give this time to Michael. Okay, Michael? Okay, nó chứ. Trong sáng mấy của cái tôi chơi sau cái một lát chỉ là cái thằng cũng chuẩn bị chỉ là dạng cái bao ha dạng cái lụt tận đây nó chuẩn bị một lần muốn cho cái go ahead Michael. Well, hello everyone, hello Hmong community and everyone at large. It certainly is a great pleasure to be here with you guys. I've been looking forward to this meeting actually since Tabitha reached out and asked about it. I'm glad that it was able to be accommodated in my schedule. These are busy times, but I certainly love this group. And, I wanted to do my best to be here, just to socialize with you for a little bit, right? I don't really want to go through the updates as far as what's been said in the past week. We're just 5 days removed from having that information posted in our old founders back office. So that information is there. It should be fresh in everyone's mind. And I'm sure, you guys have taken the time to translate it, for, all those within the community so they can fully grasp what we have in our hands. Shukar? So yeah, thank you Michael. Cái nhớ rằng biết thực sự từ ha chuẩn bị chỉ tên hình mong ha tạm cho số vật lời cáiตัวnữa chỉ mong có sự đó là số lượng số nữa mà giống sao hay cái tôi cũng chuẩn bị nó cũng cái giống sao của những bạn tại yếu tôi chuẩn bị cũng tất nhiên cũng sai tại lúc sau của tôi tao là chỉ của những bạn tôi tao ha nó mà số lời những chữ cười cái này tại sao mà cũng một số ha chỉ tại tôi cũng tao chuẩn bị nó nói cái của nhà tôi cũng chuẩn bị cái này cái giờ này đây cũng có sự lúc sau nó chuẩn bị thằng về hạt lúc đó sao nó mà thế giờ cũng có chỉ thằng cái chance hạt lúc đó sao tại nhớ lấy cha là sự cho họ không nói chỉ mấy thứ bao rồi
tao lấy cái chi nút thôi nó chị tôi mua cho nhớ cho tao back office đó đấy chị mình muốn share là mình cũng bao là hát ta nữa thì bây giờ tôi cho là bây tôi muốn thả muốn xài bút cho số lời chị số lời tao tao là hát là chị một lát sẽ bên mà sẽ thả. Go ahead, Michael. Yeah, so, if there's a few things that we need to understand, right? OnPassive is more than what we thought it would be, right? So when all of us joined, whenever it was, 2 years ago, 3 years ago, 4 years ago, 5 years ago, whenever it was that you came in to OnPassive, today it's a lot more than we all thought it would be, and for the better. Everything about OnPassive has grown for the better. So we're in a better position for all of us to be able to accomplish our financial goals and our dreams, right? So that's certainly a good thing. And so, if there's nothing else that you take away tonight, is just know that you are now in a better position to achieve your financial dreams, right? Because this company continues to improve, it continues to get better and better to help us, do good right around the globe, right? And so that's a good thing to see. We've all seen the progress. We've all seen, how we've grown from not having a website to, finally having a company name, to having the various offices that we have now around the world, and the massive branding campaign that was started, in Dubai at the Burj Khalifa, back when we had that first, that Boston event, that announced all that and showcased that to the world. So we're in a great place today, and I just want to encourage everyone to fully embrace the position that we find ourselves in now. It's truly a privilege to be in OnPassive. It's truly a privilege to be an early bird founding member, because there's no other place for us to be if we want to achieve success financially. There just isn't. There's no other company. There's no other opportunity. This is the one true opportunity that can help you and your family be set up financially for life. And that's a good thing, because I'm sure that's the main reason all of us got into OnPassive. Of course, a lot has changed even for us. Our goals have become bigger than just ourselves and our family. Now we're able to reach out and start to rethink, some of the things that we can do to help others within our community and at large, and so that's a good thing. So we are certainly have positioned ourselves, as Mr. Ash liked to say, for the greatest shape of our lives. Okay. You're getting old, Shukar. You're getting old. Yeah. Well, you talk too long, so I had to figure out where to start. Muốn ở bây giờ cái bên càng xe là chỉ tao hay à, lúc tổ chức passive là lúc cha là cái bên cái sáng à, thầu bi là mà là cái illusion thao là mà cho illusion thao chỉ illusion thao là nó mà play hay là nó muốn đào dạng lòng cho cái lòng là cái dạng cha là chủ yếu cho lúc tổ chức nó hay à, dùng cho cái dùng trang là sẽ你就不可以用就是做样不类录它用唱多可能有帮助别研究别都给我说还是商业这行的还当然但是那高了是别说了要做录成长了是要做这个的别研究别都给我说还是商业在这么给做出的商业在了lúc tự thà này bây giờ bây của quan trọng là ta này lúc cho có gì luôn mà bây lúc hắn đấy cái thằng bây lúc chúng mà lúc website là sử lúc bây ha thì bây mua lúc bây ta lúc mà cho lúc website lúc mà cho giáo chế theo học được cái lúc hắn đấy lúc mà cho cái bây cái trang tại bây lúc là nhá chúng ta lúc chế sa Burj Khalifa
ha là một chỗ thọ cái tế tôi nhớ cho the Boston cái khá từ lu lu khổng cho yên cái hạt từ staff như thế nào à chỉ là đây chỉ và thọ chơi biết sinh sự của biết早上哈lu một cổng chú lúc tập sang nó vậy做工忙cái biết tao lu nhớ cho lúc tập sang OnPassive nó cái biết tao cho lu một cho cái chỗ tao thì cho phong lên number cho cái lu một cổng chú lúc tập sang nó cho chỉ nhớ cho hốt này chúng tôi khách chơi chúng tôi lúc lăng rồi cái yếu trong bỏ lên nó là lúc lăng rồi nó giờ lúc cái thay là lúc trên tata cái trong tata cái yếu băng tôi chụp cái yếu băng tôi chụp lúc này chúng có lúc này cho các chị tôi này tao cá hay là cái lúc này không là cái hạt gì mà băng tôi chụp lúc giờ để phong cái gì chỉ biết nó học hai là chỉ biết tôi kiếm bao số chỗ mà lúc của số xí tạm đây rồi bây giờ yêu tao một bang người lấy lịch sử là Mr. ít thì cho biết biết bây giờ của biết cái kiếm bao số của lúc tôi nó làm gì tại bây giờ cái kiếm bao số cái chim nó dễ của lúc của trong nó tôi hey Michael. Yeah, so when we look at the various partnerships that the company have engaged in, it's just truly amazing and a blessing to really be involved in this opportunity. Can you think of a time in your life where you thought that you would actually be involved in a company that's going to start out the gate with over 2 million customers, that you're involved in a company that has partnered with a company such as Best Moment Events, a company that partnered through BN Sports to be involved as far as advertising and marketing goes with the World Cup. Supercars, again, another great partnership. So many great things are happening within this company to be in a company that has blanketed, all of the buy, in various parts. And to see the products them coming to life, right? Coming alive, O Connect, such a beautiful product. I trust next time I'm here, we'll be able to use O Connect, because that's our product, and to see that come into fruition, is just an amazing thing. O Tracker coming right up, O Desk soon to be ready as a paid product, EKYC also coming up, which will also be a paid product, to be able to have prepaid cards to ensure that every single person around the globe will be able to receive their commissions from sales of the products. Just everything is starting to shape up, to the point where we can start look to that wallet and benefit. So it's right now is just a great time to be in OnPassive, and I just would not be anywhere else but here. So I look forward to what's going to happen for the rest of this month and the coming months. This year, 2023, is going to be definitely the greatest shape of our lives. Okay. I spoke less that time, Shukar. Yeah. So I try to start well. Yeah, let's talk. Cứ lúc một sai cho biết sang lần này cứ biết một cổng trốn đón đáo luôn lăng rồi. Cứ lấy cái mấy thứ bổ là biết một cổng tiền chụp bao này cho là nó là biết cho lăng rồi cho là cho bán sau chụp biết dùng trang gì chứ cũng mất sao tại biết lúc này có lúc này là có của tàu cổng lúc tổ sang là chỉ mỗi lúc tổ sang cái dùng lúc bảo nó cái tàu biết cái thứ một tuần này là cái online từ tuần này nó lúc mà sử lúc mà cho cái sử nhớ chỗ lúc lăng rồi này cũng mất sao cho tổ sang cái lấy cái best moment cái lúc cổng tê cho nó cũng mất sao lấy cái thầu cái bé mà trang tờ nhớ cho BN Sport cái thầu trong bàn World Cup hay là mất sao cho thầu cái cho check Supercar cái bộ lựa chọn từ từ bé lúc lăng rồi ha lười dạng này số ha năm đau dạng cái thà từ bé lúc tổ sang nhớ cho Dubai
mấy bữa ta nhau Dubai trong lại chàngอย่างbọn taoอย่างcái khai chụp tham chụp tiêu được tham nhau chụp Dubai ha lời mong chơi biết cho không tiêu gì đó nó tây giả cái trong lại cái lúc connect lúc connect cũng chỉ sao ta lý ra ya cũng tôn chỉ mấy bữa mấy ta bây giờ sử lúc connect là tôi là đó chỉ một lúc track cái chỉ là nó ha lúc desk cái chỉ là nó ha cái cho không cho những cái tàu thể nhà ha lúc KYC kia lúc cái tàu thể nhà ha giờ mỗi hai lúc chỉ lúc KYC nó chỉ nên mua khỏi cái ta mua lại prepaid card lại bán là sẽ lại card cái thể nhà tôi cho cái lại card cái cho một sử tàu lên xem là gì khán này có cái trong cái biết chân chân tụ cái nhớ khó tiêu là cái chúng cái đó cái thơ là thầu lúc tự thân thể nhá tôi cho có rồi có có thể cho khó tiêu là gì cái chẳng chú tao một sự đấy thì khán này dùng gì chú biết thì số dạng có lẽ trong cái cuộc sống mình dưới xe chỉ một trong cái cuộc sống dưới xe cái này lúc sau nó bây lúc sau cái trong hay chú biết biết lúc nhau tao cho lúc tự thân cái trong càng cao hay giờ lúc sau cái trong càng cao lên là cái lúc tự thân nó hay là sự biết chuẩn bằng sai的lúc tự thân là有龙比如那来讲cái Mr. ấy chỉ hay là bằng chỗ của bằng sai lúc tự thân là龙比如那cái trong chấp lại là mong trong lại chẳng tận đây là sao right Michael Yeah, so we have a real company with real products, right? We can see that definitely now if we didn't see it before, and we're dealing with real people. We have real people who need help, right around the globe, right? And so we always have to remember that there are others. It's not just us who are involved. We're a small number. 1.4 million is a small number, right? But there's hundreds of millions of people around the world, even billions of people that actually are in need. And so when a sale is made, we know that commissions will be paid out from that. The company is going to make sure that there's enough to take care of the staff, take care of the overhead, but whatever is left over, the company wants to ensure that our pockets are filled in a legal way. The company's going to do everything it can to ensure that there's multiple ways for us to be compensated, and the company will find and create new ways and means for that to happen for all of us. Why? So that we can help ourselves and help our families, so that we can reach out into the communities around the world and help those who are struggling with hunger, help those who are struggling with hopelessness, help those who are struggling, not having a proper housing. It's not a good thing to be able to have children going to bed without a proper meal. That certainly isn't a good thing. And so we can actually do something about that. And that's why we have come together as the foundership base, whereby we can create, foundations, we can set up various entities to have in place so that we can make sure that we will make a difference in the world. And that's what OnPassive is all about. So I'm so glad to be able to lock arms with every one of you here tonight, because I believe that we all have the same mindset, that we all want to, maximize bless, so that the blessings flow around the world, not just in our own community, right? But in every country around the world, wherever there's people, we want to have a presence so that we can certainly help. okay That was even shorter than the last one. I'm getting shorter and shorter. yeah so I have to take a note otherwise I will skip some of them bây giờ lúc tổ chức cái lúc tổ chức cái rồi lúc tổ chức cái mua chính lúc tổ chức lúc tổ chức chính mua vàng mua chế lúc tổ chức cái mua cho con rong lấy cái bếp bao bếp bù但是nó hay giờ bây giờ tôi này đó là cái giờ tôi này là ta hát ta lấy bây giờ cái tôi này đó là mua cho tôi này cái bếp tàu lù băng lù một thời búa但是nó bây giờ cái lù bí này nó sẽ chỉ bếp một ít lần hấp lâu lên tôi này chỉ ít lần lâu rồi lên miền liền lên từ tôi nàyแต่是别只还叫多年就这是啦，多年种还养不了的啦，个不只要
sáng tạo kỳ bang là hát này à giờ lên đây thì bây lúc tự sang là thầu cái mua cho không mua cho sang cái làng cái lối tao nhà là đấy giờ tao muốn cho là một thể tên nông tên cái cho của họ luyện nhớ cho lúc tự sang tên nông cái đó người ta lấy đây chỗ lấy trang nó là mà lấy muốn cho là thể cho bé là sẽ muốn cho bé à thì bé từ chỉ Mr. này thằng là tại này muốn đào lấy cái đào bé chủ yếu là muốn chụp trái cái muốn đào chữ số thì này muốn đào lấy cái đào một chút cho bé thì giờ lên đó bé tự sang như chủ có khả năng của chỉ sử đào cho béเลยgiờ ta khả năng sử đào nó thì bé ở để học bán sử đào thì tôi này nhau là tên mà nhỉ khả năng lúc bán tao chụp bé là bé không bán tao chụp lên này tôi nhớ chụp tên nó để cái cho tôi này cái nó chỉ mua hào trái plan thì hắn đó cho tôi này cái chỉ mua vàng chỉ mua chế nhá tại vì tôi mình nhiều cái tại sao chỉ mua món nó giàu chỉ mua khóc rồi thì hắn đó tôi cho cái nào cái hậu thì hắn đó à thì giờ hắn đó thì nếu ở chỗ bên một lúc bên sẽ bên một bán tao cho tôi này nhớ trong là tên nó chia sẻ lại cái thằng hắn đó tại sao biết có chỉ tao foundation là sẽ biết chỉ tao tên công vụ cái là một bán cho tôi này做嘢tại hắn đó có biết ha我到给是班了是别哈我到底养生 make a difference 那个还呀没别到底养生班就录了对了哈都能你都上交原来的别上过别路多唱给路到 oblast 呀别我忙到用唱不哈录唱不来是 Go ahead Michael Yeah, so the bottom line, to sum it all up, is that OnPassive is doing everything to ensure our success. OnPassive is doing all of the heavy lifting for every single one of us so that no one is left behind. That's just the bottom line. And all we have to do is to continue to trust the company, trust our CEO, continue to trust the process, that everything that the company does is for our best interest, right? So what more can we want other than that, right? Which other company out there do we know of that is willing to go the extra mile for every single one of us? No other company that I can think of, no other company that I'm aware of, and that's why I'm so grateful to our CEO. I'm grateful to our tech team, the staff, every single one that makes OnPassive what it is today, because each and every single one of us is important to OnPassive. We bring value to the table, and the company will ensure that we are rewarded. Why? Because it's the ethical thing to do. OnPassive is about being a clean company, an ethical company, a company that cares about people, a company that's built out of love. That's what OnPassive is all about. And when you have that, my friends, is the true recipe for success. Thank you, Suker. Yep. Okay. Chị muốn hai chị luôn lúc chuyển sang plơ bottom line muốn hai ta có chuyển là lúc sang plơ chụp cái thôi ya lúc đó sang opposite này ô cô bây giờ tại cái cái vật mình nó ya tôi cho tôi lên có hai cụ bây giờ cho tôi lên này chúng mấy tôi cho chị là sự open cho tất cả hiện nay của bây cho sao tôi cho bây tôi CEO mà cho cho tôi này của họ là đó hai dạng cái lúc đó sang cái ô cho bây lúc đó sang cái mỗi bây sai ô cho tôi này cái chuyển cho lúc đó sang mà dạng cái lúc đó sang yếu ô cho dạng cho bây tôiผมไม่รู้ตัวช่างคือยังจงเลยไม่รู้ตัวช่างเนาะกูจะปวดแต่ไม่รู้ตัวช่างจงเลยหันเนาะเลยยังวิลาเนาะกูจงชา我就别ตัวเท่าสิ我哈就叫ตัวนั้นคือรู้好了就ไม่รู้ตัวช่างเนาะคือ别从说ตัวก็哈กู从那说ตัวจริงๆ就ไม่รู้ตัวช่างเนาะรู้ตัวช่างเนาะยัง我ไม่กูจงลง帮助就别从这ตัว所以cái lúc đó thằng nó này ở quận giang quận trên ở chợ cang thì cái trái là sự cái trái của bé tao tại cái bảo mày là sự lòng tao biết lúc này nhá lúc đó thằng nó này thì cái này có cái trong trong lại cái của hai nó bút cho bây giờ sẽ được bao giờ Michael
That's it. That's all we got. Nothing else. So we can all go home now. Tàng là thế ta, chỉ một lát chỉ đây là, tàng là sẽ, chế bên một chế tao vậy. Over Okay, to Sean Tabitha. and Bata, go ahead, back to you. All right, so wow, that's amazing, right? We know that we're in the right business, the right. Oh, she's not here. Okay, You're I'm muted. here. Yes. Yeah. Okay, so we all know that we're in the right business, the right time, the right era, and I'm happy that I'm an OnPassivean. Okay, so I hope that you are too. That's why we're here. We're here supporting each other. We're here because we're in the right business. We're in the business that is going to become the mother of all businesses. So I'm happy to be a founder. Okay, trong ta lê ya, trong phong gì wow. Bên bao hạt bên nhau cho lúc tổ sang cái gì ya, lúc tổ sang cái ya, cho sang cái làng cái lò lúc tổ sang trong lại, trong cho lúc sợ ya lúc sợ là, lúc cô trong sáng hay cái, của ta lối từ nhớ cho lúc tổ sang nó hay vậy từ on passive vậy, tôi này nhớ cho on passive, bên tôi này bên tôi chỉ thơ ha, chỉ ta là bên lực xây lên chuối lên ha, bên bao tại lúc tổ sang này lúc cái trong tổ ta. Cho bé thân sát tôi cho có hai chục cú. And I know, Michael, you know, in the past, I used to do like beauty, you know, beauty, not makeup, but like beauty control, you know, beauty control, Amway. Oh my gosh, I end up giving free stuff to people because I could not sell. So I end up giving, you know, free stuff to people. And that's what I was so bad about. And I'm glad that OnPassive is doing everything for me. So I don't have to worry about, you know, go and advertise or make a promotion of my business because OnPassive is going to do everything for me. They're going to market my business for me. So that's why I'm so happy that I'm glad I signed up to be a founder in the first place. Otherwise, you know, right now, I, you know, feel depressed because, you know, the doors closed, founding positions closed. I don't know what I would do. So I'm so happy that I did make my the right decision. Okay, then that's good. Michael, dạng tàng lưu này thao rồi à, của con đâu dạng ha, xử lý cái một số sáng khâu biếng thì cái khâu biếng em mới lưu làm đồ hồ beauty control là chỉ lưu làm đồ hồ em về ha của một cho nó ha, thầu của lưu cho làm đồ nói chứ chúng một khó cái ta cũng một công put lên cho tôi này sơ, thì chúng một phong nhà là chỉ tao nhà là ham một công put lên để sơ,但是嗰種事但係做到參發現咗啦，你我抽樣做過嚟啦，嗰種事嘅嗰知道我一日得之咧，係咪呀？但是攞到參咗你我抽樣做過，嗰個種事但係嗰道路裝備一做到參發現，也他嗰知道路裝備種車嗰一都上海，但是嘛嗰種事但係路裝備做嚟，頭攞到參都搞個做啦，也他嗰一都你知道路裝備車嗰一都上海。但是嗰種事嘅嗰路裝備，要做路上我哋路上咧佢都合作。Sean, do you want to say a couple words? 上個本來就係。Well, go ahead. If you have something else, go for it. Okay, so
Michael, there are a few questions that we still, we're still unsure, and everybody wanted to know, and we know that Michael has the answers, so that's why we come to Michael. So I do have a couple questions here, and I hope that we're all here tonight, and we're looking forward to, knowing more about, and a little bit confusion of what Mr. Ash, had spoken to us a couple of days ago, and we wanted to know. So I hope that Michael will, will give us something to make us feel like, okay, we're okay, right? Okay, yeah, Michael, bé cô mua bé khảo luận nó cái bé báo chí thông minh bây giờ này cái tụi cái báo trang hai bé báo tại cái tế tàu bé giờ luôn là cái báo bé giờ luôn rồi tại giờ tế giờ lấy trang hai chị bé lúc tao làm Mr. School tốt thang chị bé cô báo chí mình cái dạng bé xã nó có sẽ cái họ khá bút cho bé sai giờ lấy trang nó sao Okay. So the first question is that Mr. Ash said for us to get engaged, to be ready and get engaged, can you share with us how you take it and what does it mean for all of us? giờ lên đây thật luôn nó bữa sáng nó cái mấy Michael Mr. cô thằng ta có ta sẽ nó bé chúng bao có chơi hai bé chúng nó cùng cho rồi nè luôn luôn nó là cái bao nó giờ bé cô bao chỉ mẹ cái bao nó giờ lấy chàng có gì cho bé nó mà Well, first let me say hello, Mu. Good to see you. Mr. Ash said to get ready and be engaged. Well, first of all of us should be engaged, right? We should be paying attention, right? This is a business, folks, right? This is a business, right? And like you would not go and open up a store, and then just walk away from the store and just expect things to run and everything is great. And you would pay attention to your store that you opened up, right? And so that's what OnPassive is. OnPassive is your store, okay? And OnPassive is putting all these products in that store that people will come and buy. And when they buy it, right, you're making money, okay? So we need to pay attention because we're just about there now. Okay, we're not 1 year away, okay? So we have to pay attention so that we're in the loop as to what is going on. As far as getting ready, we know that the first paid product is OConnect. So we should all be ready to make that purchase so that when we start to get commissions from the sale of OConnect, we'll be able to withdraw that money and use it to do as we like, right? So we want to be ready for that. And so that's what he's talking about. He wants, all the those that are in, to be paying attention to what's going on because things are starting to speed up, right? So if you're not paying attention and you come back a couple months from now, you're gonna like, what's going on? So you don't want to miss anything. So that's why he wants us to be engaged. And as I said, he wants us to be ready because we're just about there as far as starting to sell our products. And we've always stated that we as founders are the first set of customers. We've always said that, right? So that has not changed. So all of us should be in a position where we're ready to, make that purchase and start to, enjoy the rewards as they come in. Okay. When you say okay, you make me nervous. I'm like, All right. okay, did he not understand what I was saying? I just make sure I don't lose the last word. The last word you said. Oh, yeah. As so no cái Mr. At của bên bang của chị hay cùng cho hú rồi xài lấy chàng. Ở đây chị này sáng bí sáng của bên nó có chủ
little I pay attention the bill chúng ba trái nông là cô nông cô sai little thanh nó cô chèn chèn sẽ lấy cái ta little thanh nó cái nhớ chú cái vậy lúc lăng lộ chú có này à nè cái lúc lăng lộ chú có giờ cái lúc lăng lộ này giờ ta có một cái lúc lăng lộ chú thì cái chỉ là chú còn chỉ là mua cho khổng tôi nhớ chú là cái chú muốn sai chú muốn bao chú cái lúc lăng lộ lúc tự thanh cái họ đây này thì nếu trong này chẳng nào thì bây lúc tự thanh passive nó chỉ có nhớ chú thì lúc tự thanh chú có này chỉ có chú ta mong sai mong của các hạt bao ha cho tôi này kia tôi vô cho khổng hắn đây là các hạt bao tại lấy cha cho khổng nhau là giờ lấy cha chỉ của biết bao giờ ta sẽ nói biết lúc ở cái này cứ thế là thì biết tôi mong vô cho khổng nhau chú hồi của ban nhà ban gia của chữ để thầu cứ lúc ở cái này lúc rồi ta thấy nhà lớn nó chỉ biết biết thấy nhà biết hiểu giờ cho tôi này cứ sức số một sự ha sức số một thấy nhà cho ha tất cả hai đứa chị này tôi muốn mua là chỉ biết tôi muốn mua cho con này chị biết là yếu tố nhá hết này à thì ở có biết chủ bao mình là hai đứa thì hai đứa cái này sao có biết là số lên chút thầu lúc đó sao nó khi hai bạn chứ là có biết mua tôi sẽ cho chị thắp mua lên thì bông căng lên rồi à chị thắp sáng tất cái yếu tố này kiểu biết là chỉ tôi cũng là tất cả biết tôi một lẽ là chỉ là này cái mà lấy tôi chọn nó chị nè cho yếu lì hay cho con là nó này à chị ở đây chị biết thằng này lúc cứ là chị trang hệ thắt toàn để cái đó một cái mà tôi có nhớ tao này biết cái sẽ tôi sáng của biết chúng sẽ tôi một cổng tao một thể biết khỏi nhà nhau chủ hộ nó là so chị ở đây chị biết giờ tôi này cái chia sẻ rất sớm một vấn đề tất cả đây mà nó phải chung mà lấy luôn nó chị chị có biết bạn của chữ nó sẽ là làm sao I missed your last word, Michael. I was thinking about to write it, but miss it. But I think you cover about 90%. Yeah, no, you're doing a great job as usual, of course. Okay, thank you. Okay, the second question before I go that, well, for me, I think anything before OnPassive is just a learning process for me, and to empower me to get into OnPassive. So my is that I just focus on passive only. And now my question is that long ago, he was saying founding members with a large organization with won't be blessed with 6-figure apples when OnPassive start giving apples. Your thoughts about it and our apples when we make our subscription to OConnect. All right, let me see if I can translate that. Chỗ cũ gạo xin chị cho dạng cái nhau chỗ lúc tập sang nó chị ổn định nó chị của anh bạn số lúc xưa hỏi lên nó mà dạng là một bao chỗ lúc tập sang nó chị của anh bạn chúng chỗ lúc tập sang là sao chị dán thao luôn á cái bé cờ đến để luôn là cái cô mua ý cho tôi này tại cho tôi này cái nếu mua tôi này chút chung nhau học càng này là sự nhớ để đi ba này à tao lúc tập sang nó khác cái sự chị này tôi tao nhận tao mà lấy sự bộ phận cho sau là này à để ta sẽ nói này hai nhớ là chàng là để thầu biết luôn một thể biết tuần cái chỗ lúc connect này hạt tự nhà nó này trong là chàng là sự biết tao lấy chàng whether people have a large organization or not, you know, when a sale is made, we're going to receive a commission, right? That much we know for a fact, okay? As to whether, you know, people will see 6-figure or 7-figure or 4-figure, you know, we don't want to speak about that, right? We don't want to focus on numbers per se, right? What we want to talk about is success, you know, rewards.
you know, people's lives being changed for the better, you know. And what I do know is that everyone that's in OnPassive has the same opportunity. Everyone that's in OnPassive, you know, will have the opportunity for their lives to be changed. That I'm assured of, okay? Because what we have are products that are real. What we have are products that will be in demand. And so if you have that, then you'll make a lot of sales, okay? Without actually selling, okay? What do I mean by that? You know, you don't need to run around and say, here, buy this, here, buy that, here, buy. You don't need to be like Tabitha and give away the stuff for free because you just can't sell, okay? The reality is that this company is putting us, all of us, in a position where we just can't lose. All we have to do is just stay engaged. All we have to do is pay attention, and we will not lose. Now, will some people make six-figure income? Absolutely. I believe some people will make seven-figure income, all based upon sales of our products. And if we understand the video conferencing marketplace, for example, you know, it's going to double in the next few years. That stands well for us because we're in that marketplace, right? Even take a look at Zoom as an example, and to see that they're making billions of dollars. What does that say about us when we're going to bring something to the marketplace that's going to be more value to the end user, to the customers then, right? So, you know, we can kind of, you know, gather the type of numbers that will come in as a result of that. But the bottom line is just for each and every one of us to be able to take care of our families, right? For each and every one of us to be able to assist another family outside of OnPassive, right? That's what's going to make a difference in the world. Not one person getting, you know, six-figure income or not. It's what about all of us, okay? And if you're starting out and, you know, you did not introduce anyone to OnPassive, you didn't invite anyone into OnPassive, you know, that's okay. Now you have a better understanding. When all the tools are available, you'll be able to utilize those tools as well. You'll be able to purchase traffic from the company, and so that the entire process can be automated for you. So whether you can sell or you can't sell, it doesn't matter, because we'll be able to have tools in place to assist us, okay? We cannot make money by doing nothing, okay? Let me just, you know, clear that up, okay? We cannot make money by doing nothing, okay? Nothing means I did not buy no traffic, you know, I did not purchase the products, like that's nothing, right? But we can certainly purchase the products, so that way when we start to get sales come in, we can withdraw the money, right? We can certainly purchase traffic so that the process is automated, right? We can do that. That's doing something, okay? And by us doing something, we'll be able to generate, in my opinion, you know, whatever level of income you're looking for. It's all here in OnPassive. OnPassive was not created, as I've said many a times, it wasn't created to put $200, you know, into your pocket. It was designed and created to be able to help you attain wealth, okay? So that you can use that newfound wealth to bless other people's lives. You know, so that's kind of my position, you know, where that question is concerned. You know, let's just focus on because it's a done deal for us, right? Like it really is. It's a done, money will no longer be an issue for us, right? It will not. It's a done deal. You will be taken care of. Your family will be taken care of based upon the sales that will come into the company, and based upon the company want to, you know, put as much into our pockets as legally possible, right? So the company is working on ways and means for that to happen. So rest assured that you're going to be okay. Okay, more than okay, actually, but let's just say okay, right, Shukar? Okay. Yes, we'll be fine. We will great. We'll be okay. So thank you. Michael.
yeah thọ hát chú khỏi cái tập biết thằng giờ cho tôi này cái một tôi này chút cho là hạt búa hạt giờ tao nhà lấy chàng nó khăn mà giờ chỉ dùng gì thế cho biếtแต่ใช่ไหมgiờ thọ biết mỗi có khổng nó chỉ cái gì cho tao nhà commission cái này à giờ giờ hạt chú khỏi cái giờ tao nhà tao lấy cái chỉ tụi lấy lâu tụi lấy trâu tụi lấy hết là khán giả chỉ có cái chính chính cho biết là một cú sát cho là sự mất sát cho但是因为叫ตัวไหนก็ยัง有主刀了，的，有没有叫ตัวไหน有主刀也用到了，但是嘛，反正只要考被那么 focus 那么故事就看到为咗看的被创作都也有主刀在这给完美，也有手表呢，那么呀就可能都要考虑真正做了，那个做零做手表呢也有手么多考虑上市就看个被么好的了呀。bây giờ ta có một chỗ khổng này lúc tuổi thơ là nếu bán bé một chỗ khổng này chơi bé mình nhớ chú sẽ chỉ lúc tuổi thơ này nếu bán bút cho bé bé chúng một cái cái bé yêu bông đó là mà bé chúng một cái cái yêu bông cái chơi chấp lại của bé là lúc còn nhớ chú lúc tuổi thơ của bao nhớ chú lúc tuổi thơ khi sinh nhật cái này cái thầu một thể tương cái cho nó là bé trong thể tương cái ta yếu của mua traffic đau lên dưới chỗ là sẽ cho tôi này chống được sao chụp là giờ biết ở lên đây thì biết chủ giảng cho biết là pass nó này là cái son chủ cái làng cái lỗ giảng tổng đây nó mà lên chỉ trên đây tổng đây nó sẽ sang cái làng cái lỗ cái mô phỏng nhớ cho sang internet mà này đau im bằng gì nó này giờ đây cái một số lúc dùng này nên tôi lúc nào dùng này sẽ được mà nhớ dùng cho lúc sau thì nên tôi lúc ha dùng bộ hắn đây giờ hắn đây thì biết là cái gì dùng tôi dạng hắn đây hát này để khai triển sắp là ta cái nhớ cho lúc sau thì này bán tao cho bé tụi khen cho bé chỉ tao này cho bé lúc này ha tất cả đây này bán tao cho bé mà bán tao cho người lên tụi ha đểเขาเนี่ยเขาคือเป็นจุดผู้ชาจุดละจุดเป็นต่อแต่เขาเนี่ยลูกเขาพาแล้วสิเขาคือ focus จะเขาเนี่ยจุดเป็นต่อจะจิตต่อใจแต่เป็นจุดนั้นจีเลยนะมาอย่างเป็นจุดต่อยอดจะของแล้วสิยอดจะ traffic ต่อลงมายอดจุดนั้นจีฮะกิโลต่อใจวันต่ออย่างนั้นสิวันต่อโดยทั่วอย่างจุดเป็นแล้วแต่ใช่ไหมเขาจะแจ้งจะเลยเป็นต่อมใช้จะของยอดจะของถ้าจะ traffic จะตัวไหนก็ลงซื้อจะเป็นหลังหลงผมตัวไหนโจ้ลงใช้ลงหลังจะเป็นหลังหลงจะเขาเลยก็จะปั้นจะเป็นตอนนี้ยกกระชุมตอนยกกระชุมมันจะยังตอนเด็กนะจ๊ะเดี๋ยวเราตัวท่านเราเนี่ยจีลงปั้นจุดก็ต่อใจเกี่ยวกับไม่ต่อใจเกี่ยวกับนู่แล้วอีนู่ตอนเด็กเราเนี่ยใจเยอะเชียวแต่ไม่จะเป็นเลยตัวอย่างจะปั้นจะเป็นเลยหลังเป็นแต่ไม่เลยก็จะตัวไหนlúc đầu tháng nó有搬到这个节目给你说，他lúc đầu tháng nó有我个用差不多了是，有个刀和个田野用差不多，不准备那样 ，OK， Thank you. Wow. Okay, so Michael, I think it was today, or was it yesterday, or either today, I believe. Chris, Marty, and Red. They share about their meeting with Mr. Ash. We are so in it, so excited. Were you a part of the call or a part of the meeting? And can you share with us what is allowed about what you heard, or how do you take it? I mean, can you share a little bit with us? So if I say no, I wasn't there, then there's nothing to share, right? Okay, let me do it. The question. Good Thai call luôn là số nào ta okay. Chris ha, Marty ha, reference book. Cô tao mỗi lúc sẽ cái bộ tao sĩ thẳng cho Mr. S. Chỉ tao đã xin chữ là sĩ thẳng. Lấy cái nhau dùng ya. Cái bộ tao muốn chụp bộ thẳng ha. Cái bộ bao lời chàng ya, cái bao ya ta chơi cho khó dạng cái bộ thẳng mà cho biết tao sai hay là ya. Cái này cái muốn chụp bộ thẳng này cái bộ tao chỉ chụp biết ha ya. Cái tao lời chàng mà.
So, so the answer is yes. I was there. You know, it wasn't a formal meeting. You know, it was just a few of us getting together. You know, that's really what it was. And Mr. Ash wanted to share the affiliate links, right? The promotional links with the video invites, right? He wanted to share that, you know, so we were together for the launching of that, for that being made visible in our OES. Okay, that's what that was about. Now, you know, it's all we need to understand is that when we say that our future is so bright, like so bright, we just need to take that and just run with it, right? Because that's exactly what is going to happen for all of us. It's I don't want to say unbelievable, but it's incredible that someone will be such a giver, right? That here is someone who started a company whereby, you know, they're making so many sacrifices, right? Sacrificing time with their family, you know, spending long hours because of the time difference and you know, being in Florida versus India, you know, it's a lot of sacrifice. It's tiring, you know, sometimes detrimental to his health. But yet he does all of that. Why? You know, because he wants to leave this place a better place than, you know, when he came, right? And that's a good thing, you know. And so, you know, that's the more and more time we spend with them, whether it's in a public webinar, whether it's a private setting, you know, the more and more time you spend with our CEO, you just get to understand and appreciate the type of person that he is. And of course, he's not doing any of this for praise. He's not doing for people to say, oh, thank you so much. Like none of that stuff. He's just being himself, you know, and he truly cares for people and want the best. As he said to us, you know, he's not running around with flashy cars, you know, flashy jewelry, flashy suits, you know, like none of that stuff. He's just doing the work that is needed to help change people's lives. It's just as simple as that. Some people find it hard to believe, but it's the truth. And if people don't want to accept that as the truth, well, that's their problem, right? That's, you know, when it comes to life, all we can do is to be as truthful as we possibly can. And those who want to accept it, fantastic. Those who don't want to accept it, that's their problem, right? That's what it's about. But yeah, he's a great human being, and you know, we're certainly grateful to be acquainted with him. And we, as the foundership base, are better off for having him at the helm of this revolution, because that's what OnPassive is. You know, it's going to revolutionize how you make money going forward. Okay, it will revolutionize how you make money going forward. Okay, I cannot write as fast as you said. I know, Shukr, I know that's my problem. I try to slow that's down. okay. All right. Just because we have a lot, you have a lot. So that's because it's been a long time. You guys took so long to invite me back, and so there's so much to come out now, right? Yeah. So many things, so many good ones. Sư phụ nói ta nu nó ta chỉ nói tiền lấy cái bên nó tăng luôn là nu nó là chuyện nào mà Chris ha mà đi bao cô mua sữa mua chú mà Mr. Ash thằng bị hay cái bộ giấy tụ ha nếu có thể ta New York
你一头给到蒙谈，他到时候考给西谈，那么去到在的，有一路中上浪就这件，或者了到西谈，那可能要考给原来个被上西谈，这了西谈我学的也被你这了后被也被多些的时候，这件也考给那要蒙开叫而且买零那样，一个我好累那样，但是呢，都不得叫买零了，我好累，这里蒙。khi cho mà lên nó của hậu luyện ha tăng lên cho video cứ khá nó ấy sang tao cho lên tôi là của nó hậu luyện kia nó chỉ bây giờ sẽ lên một sinh chi sinh thả là nó sẽ được mấy khó chỉ bây giờ một sinh thả ha tao tao thì là tao tao từ lúc từ sang là bác sĩ nó giả hát nó mà à chỉ khó chỉ sang cái biết sinh sinh tao tao hay ta thằng cái biết hay ta Pelu này ya tổng đây dòng hành là sự ta our future is so bright. Pelu này tổng đây là nhiều dòng hành họ nói cái bây giờ做啥了是bây giờ lên trình là này bây dòng này là chỉ bây giờ lên tổ ha làm là sự有了好了是trình了好那样bé bộ ta Mr. ấy tụi tôi nên cái nè mua lo sát trong cái nè bu đào ya đào trà là nè lúc này bu cho bé nó làm mà sẽ lên nè pi lúc tự sang nó nè mua nè lúc này cho pro cho lúc tự sang nó nè cái cú sa hẹn sacrifice nè mua nè tụi khen thôi à thôi chẳng cho chơi nè lúc băng cho nó mà sẽ lên cái nè chế tôi này nè lúc này nè nè ô cho nè lúc xưa hỏi thì anh là mua cho tặng cho lúc tập sang nó kiểu một bao bút chụp bê lúc khác ta nên hata nên nhớ từ lúc là tên nó có thầu này nhớ cho lúc là tên nó là có lúc là tên nó này mua khu của này nhớ dùng trang này cái là sẽ có lúc là tên nó dùng trang này thuộc cái này yêu luôn là vậy cho nên là cái lúc xưa cái bê tông chung Mr. nó sinh chỉ是谈了，他个别sinh只呢，就我准备下包的，你也得到那个上来讲哈，被包到就呢，你也得到那个了，你只要的，咱就你都看到差，你也上了就来得，帮就来得，你这得到那个上个到结课，老课呢，那是过了晒的，你也得到直接，你这得到那个么子结束路就到那把对上了呀，nên chỉ trái tới chế độ rong lô, yếu tới văn tới chế rong lô, hoặc là họ đây nên chế tới này là họ, nên chỉ sáng mỗi thứ cái mà lòng tới này lúc này, khu tới này lúc này, cái khả năng cái này ấy tới này cái này rong là họ, này cho là họ ấy tới này cái, hoặc là sát lại sát rong ấy tới này cái rong cái chân là họ đó này thì ít cho tới này bút chính trình bút sát tới này tới này chỉ rong nó là bây giờ cái power BNJ này từ này từ tôi này dùng là hàng đời này từ tôi này cái dùng great human being như từ tôi này cái dùng dùng hay là mà vậy cho nên là chỉ bây giờ cái lúc lúc tôi thằng passive nó chỉ khá cái lúc tôi thằng nó chỉ nhiều lúc long cái lúc này long cái lúc này cái hai bên cái là cái vào mấy một cái tận đây nó mà khả năng có bé sao nhiều sai miss đấy thì tụi này cứ chia sẻ ngay từ tụi này cứ dùng từ bé phụ nên chỉ dùng lên thôi nó sao okay thank you Okay, thank you. Welcome, Julie. You're here with us, and after I say this, I will let you say something before I ask a question. Okay. I'm grateful to Mr. Ashley, especially his family, because they give him to us, and we have him every day and every time. And thank you for the family, and also thank you to the tech team and also the drink teams too, because they're all doing all the possible thing for us, all the founders. So thank you very much for that. And before I go to my question, let Julie say something before I go and ask a question. Go ahead, Julie. okay I go first yeah trong sát tại Julie Julie tất cả của họ biết luôn nói chuyện của sáng cho cái là họ biết luôn ha
của Mr. cho hát cho này chế tôi này nhỏ cái số nô này bây giờ mua này lu nhau chụp luôn này là sẽ số nô này mua sẽ lu chụpวันนี้จอha chỉ là nó sẽแต่sẽ cho take team cho tôi này cứ họ được chụp luôn từ sáng nó ha một cho drink team cho tôi này cứ nó cho nó khá nó chụp luôn rồi nó ha là hắn đây cứ bây giờ cho tôi này nó cho cái bộ cố sa của lục bang sẽ cho bây giờ cái cho chỉ hắn nói cái cái sao mà sẽ mình chỉ cho Julie Hello, everyone. Hello, Michael, Tabitha, and Suka, and Sean, and the whole entire team. Wow, what an amazing group of people. It is a wow time for all of us. So I just come in and say hello, and I'm here to listen and really appreciate you doing this, not only for the Hmong, but I see that there are some of our friends from Vietnam joining here as well. It's amazing how we are, the journey we have been in the past years and where it is today. Today isn't just the end. This is barely at the beginning of a journey, a fantastic journey for all of us to be in. So I'm just here and share the wows with all of us. So thank you for doing this, both of you, Tabitha and Suka and Sean, Mr. Simon, Kamal, Mr. Shao, everyone. You guys are doing an amazing job pulling everyone's together in the Hmong team. Congratulations. We're here to congratulate each other. So thanks so much for letting me say the few words. It's an exciting time. What else can we say? We celebrate every single day. It is because of OnPassive. It is because of one man, his family, and so many people have decided to join him. And not only that, but they have decided to have us being part of their team, being part of their friends, being part of their family. And it is amazing. And what we are doing from this point on is it's depend on us. So let's have a great time. Let's have a great journey together and win together. Thank you so much. thank you Julie So good to have you here. Thank you so much. nhớ rằng cho nên tôi nhớ rằng tôi chỉ cần thay đổi ta sang bây giờ cái tôi đã nói mấy giờ cho tôi này cái truy sinh chỉ chết hết nói lúc xưa cái dòng ta lên lúc xưa wow time lúc xưa cái wow dòng ta lên cuối trời tôi nói tôi cùng cho mấy hát tôi nồng bê sẽ là cái bây giờ mong là bây giờ dòng sao cái câu chuyện bây giờ mong ở bây giờ cái nhớ lang trong này tôi cùng cho hai cái dòng sao cần gọi là nói ít tu cái bê tàu tu cái bê tàu cái dòng cần gọi hai người dòng trong là giờ đây của chỗ tôi thay mấy rồi ta người dòng ta này我们做哈即係bây giờ thay cho cả Sean Simon chỉ có bây giờ thay cho trong này là nói congratulations dòng sao cái mấy cú sao của lu cho lúc tập sao là nó giờ lúc sau cái tàu sao hiện cho biết xem tôi cái bây giờ cái là cái dòng sao cho nó celebrate cho nó cái dòng sao cho nó vì cho khác ta mấy thứ tôi này ha mình chỉ tôi này tôi này là chuyên sang ha để cho bé mua注mong cái là mong講cho你chỉ tôi này là mong chào lúc tập sang ở bác sĩ thì tôi cái bé tàu nó sao okay. Okay, thank you, Trika. Thank you, Julie. You get very good news to us. Okay, my question is, what is your advice about using our links? How would we share them? Thank you. Cái của cho Julie ha cái gì mà của nó Michael ấy còn luôn bé một chỗ lấy đầu này có sáng tới bé vừa sử dụng lấy nó là chẳng That's a good question. A very good question. Sharing the links. Well, first of all, I think the company has made it very simple for us to do so. We have the promotional links now
with the video attached for O Connect, for O Mail, so we can certainly use those. But the question really is, who do you share it with? Right? To share it is the easy part. The hard part really is deciding who do you share it with. Now, you have two markets. You have the people that you know, and then the people that you don't know. So the people that you know, that's the smaller of the two, right? There are almost 8 billion people on the planet. And if we take, a quarter of that, and say there's 2 billion adults, right? Let's say, right? That's a massive market, right? Whereas the people some people, they know 10 people, some may know 50, some may know 100, but certainly people don't know millions of people, right? Unless, you're someone that has a large network or you have a large social media following, etc. But for the most part, majority of people, they know a few individuals, right? I would suggest that people share their links with those people that they know, with the smaller market, right? And then simply wait for the company, to pave the way for us, where the larger market, because do you want to make small amount of sales? Do you want to make large amount of sales, right? I'm sure all of us would agree that you want to make large amount of sales. So that means we have to be able to reach the larger of the two groups. So for now, yes, you can get it out to people that you know, but where the success is going to come from is going to come from reaching that larger market, right? And how we do that is going to be from marketing, advertising, promotions, right? Which stems from the branding that the company is doing. So when we have the ability to purchase traffic, right, that's what we want to be able to engage in. We want to be able to purchase the traffic from a trusted source, which is the company. We don't want to go listen to some guru on the internet tell you to do this, tell you to do that, buy this, buy that. You don't want to do that, okay? You want to be able to get everything that you need from OnPassive, right? We said that OnPassive is the future of internet, right? And so we want to be engaged in that space with our company, and that's coming, right? That is coming. So that's what I would suggest. The invite message is there. You can use the invite system. Test it out first, though. Don't just use it and start sending out to people you know. Test it out, to yourself or maybe a family member. Test it out to see what they receive, etc. Once you see that it is working and everything is good to go, then you can do the same. Or you can copy and paste the message, send it out to your Gmail, and get the information out to people. I have made the website, my personal website available to everyone, right? Which is automatic internet millionaire.ws, right? As in website.ws, right? So I've made it available to everyone. There's no links on it or anything like that. It's just simply giving people information, okay? So you can certainly share that with people as well as your promotional link. So you can give them both, okay? And because that will give them a little bit more information, okay, about OnPassive and the entire journey to help them, create a free account, because that's all you want. All you want at this stage is for people to create free accounts, but you want them to make the choice to create that account. Okay, it's not something that to be forced upon them. You want to present information, and from the information that they receive, they can make up their mind to just go create a free account. And once they've created that free account, now going forward, anything they do within that account, right? So whether they purchase O Connect, whether they purchase O Tracker, whether they purchase O Desk, and so on and so forth, right? As a result of that, you get the reward for that, okay? So that's all we have to do. So that's how simple it really is,
right? It's to provide information and let people, choose what they want to do with that information. Okay, so hopefully that is helpful. So again, just to recap, you just want to get the link out to people that you know, right? And then wait for the tsunami to come, which is going to come through purchasing traffic from the company and have the entire process automated for you. And that will generate sales of the products that we have. Okay. I know it's lengthy, Shuker, but if anyone can translate what I just said, it's you. Yep, I will do my best. All right. Actually, I got 2 pages. Okay. Bây giờ bây giờ lên là cho một share lấy cha nó là mày rồi các bộ một chỉ bang là sự cái lúc chỉ là sự kế sáng nhà lấy cha. Anh em ta lúc tổ chức nó này kế yêu gì bút cho bé cái bé ở share tao bây giờ lên nó cho lấy tôi làm mà này mua khả năng gì cho bé sẽ này mua nhớ cho bé bộ ta mua cho share lên ha mua cho video lên cái ở cái này ha ở mèo nhớ cho ha.แต่ชิมาลูเจงเจงขอลูคือเจงเจงก็เราเขาก็เปี้ยโอเจเปี้ยเป้าแต่ในโมโอแมวฮะโอคนในฮะโมจะเล่นเนาะเขาจะเจงชอบเราเปี้ยสังตัวเล่นตึงอะไรอ่ะเปี้ยสังตัวเล่นตึงอย่าเต้ว่าใช่แต่เนี่ยจุ่มอ้อปังตัวไหนเสียละสิอ้อคอตัวไหนคืออยู่ไปยังของนั่นสิอีเจ้าจะคือตัวไหนคือเปี้ยตุ๊เป้าเลยนะอย่าเปี้ยติดเส้นเตเลยจะตัวไหนคือเปี้ยตุ๊เป้าเลยจะนั่นจะเจอตัวซะ就这都个别包些，但是要讲了这别人去包了，要讲了这那么来个也别脸都到那呢，也别么啥的也别脸都到那呢，大家也叫浪个就到那浪个是，你么来个别脸都到那那样别人包起汤就到那了，就到那讲还别人包起汤了，也没差别包，但是这个别包就都是这好个别啥了啦bé cô sa mong cho tôi này cái bé bao hết nóเขาเนี่ยเขาcái cô sa ta bé sa chỉ sa cho tôi này cái bé tôi bao了那样但是我们bé sa mong là bé chủ muốn学生呢我后来讲bé bao mấy à ta tôi bé muốn学了真係我就包但你後來講了這bé mà lại muốn sang ta但是嘛เขาลูกจำเลยจะbéต่อลูกต่อสร้าง我都给教编的了嘛，也他给路唱给教编了，也才到的个有唱的，我都能讲了讲到了这路都唱了你们考的，比如有叫 traffic 那样，就头路都唱不叫 traffic， 他到的叫都能给你们叫路这边么有讲边的，你们做着那边了是叫他们谁边路上路呢，这头路都唱开么叫来弄了这看到个好给种唱给bé mà lên một yếu cho này chỉ cho lòng giữ cho sĩ chỉ ta không để có cái trong trang bé chỉ thăm một nòng để lấy tôi đã bây giờ tôi này bao rồi cái là thằng này bây giờ bán chỉ tao bé hai giờ thăm một nòng bớt cả lưu lên nô hát nó mà vậy cho nên bé bao giờ lúc tôi thăm bác sĩ lúc lên internet yang tadi the future internet chế bé là một sai chế bé là một sự hiệu quả rằng khá cho bé cho link là mày thì cho bé tụi link thì bé là lưu website cho của tôi này ha là một gàn tàu chế bốn gàn tàu cho béแต่是mấy bữa tao cũng mấy khó hay bữa nay mày nhớ cho internet millionaire.us .ws ya họ này cũng mấy cái website thì cũng cho bé thấy cho mấy sản bao là mấy mốt khả năng cho một bang cho mấy là những tàu cho khả năng cho cái của những chỉ mua của từ khâu là từ lấy nhau cho cái mấy cho một số bang cho mấy là tàu ha cái này những bà cái nhà nó dùng nhau cho有bang khác cho này từ bao ha thì giờ tàu bố là một ô cho mấy lúc cho này mấy là nó là khả năng cái bé cho ta bé mua xe cho bố sư khác cho bố bao sư cái bộ hà lô mò khaiตัวkhông bút la là sẽ khaiตัวkhông plus cho khai bút cho bộ bao xí à thằng bộ mình sai ya bộ nhà lại đó là bộ mà lại thế nhà cho tracker cho connect đó tạo càng là cho cha là gì mà lúc trong bài để cho mua share của bao giờ ta
可能有的餐给用还留来帮忙晒，但是考虑这边考虑的餐过多了，变我们有叫 traffic 可能呢，有路线的在路线给有梦到用到几那样，OK，也是他的事。Yeah, thank you, Michael. Okay, so I have one last question, Michael. I know in the past we've heard so many things about how much we are going to pay the entrance fee. So Mr. Ash said the cost for subscription would be low, even low, insane low. Not 200 to 300 like it was said a long time ago. Your thoughts about our cost of subscription, Michael? Okay, Lunu, let me jump into the question. Michael, had to tungke na yang yang tanong pe ko cả là sự bảo là ta có lấy cái topic cái thể sẽ giờ giờ áp bộ pe bộ là ta là ta xem mà Mr. Ko ta tungke na mà yo cho hay là yo cho bộ lấy chẳng te yo cho ta lên nữa ha nè cái sáng nay cái bộ bà tao chụp pe giờ lấy chẳng ta nữa sao. Yeah, this is one of the benefits of being a founder, right? Being a founded member, you know, because when customers come, you know, they're gonna pay for the products then, right? But we as founders, the company's basically discounting it to us, right? So that, you know, no founder is left behind. We've made a commitment to be part of the company, and the company wants to reward us. And this is just one of many ways, you know, whereby we'll be rewarded, you know. So we have to understand that when we purchase OConnect as the first paid product, we'll be able to generate commissions from that. And then as other products come online, we'll be able to utilize some of our commissions, you know, to pay for the next product and so on and so forth. You know, what the company is doing is unheard of. You know, companies just don't do that, right? You know, but this company, again, a very, very big heart, and they want to see every single one of us succeed, right? And so one way of doing that is to make sure that for us as founders, the products are affordable, right? And so the company has devised a way to be able to do just that, you know, because that's what it's about. It's about making sure that no one, and when we say no one, we mean no one is left behind. Doesn't matter where you are, whether you're in Papua New Guinea, whether you're in Vietnam, it doesn't matter where you are, whether you're in America, it just doesn't matter, you know, because this company was put together to uplift us, not to, you know, lift money from our pockets. That's not what it's there for, okay? So the company wants to make sure that all of us certainly can afford the subscription. So I'm certainly grateful, but this is something that, you know, we should have known from before, because I remember our CEO stating that, you know, if you can afford the $97 to get in, you know, you'll be able to afford the products. You're going to be just fine. And we're seeing that come to fruition at this time. I think at least one part that we'll clarify that. Yeah, good morning. Cái nó có hạt sự có thể cái hắn mà có cái subscription. Thì mình thấy là nó ta hắn ấy có dùng nung cái dùng chụp cho cái cho lu chỉ là này à. Tụi cái này yếu chụp ta sẽ cho tôi này cái lu một số chỉ cho cái lu cổ chỉ là ya. Cho nên thì bây giờ tao thì tụi cái tăng cho là sẽ chụp là chỉ thì bây giờ tao thì tụi cái discount là sẽ tụi cái tụi muốn đúng cái là nên là mấy à. Vì cho khác là
Mr. là sự bé nó bé chỉ muốn lên từ cho cổ bông căng này chỉ muốn lên từ cổ bông căng này bé có cái bé lúa cho chuyện là chỉ cái có nông thì có công bằng cái bé tàu dài giờ có đó tàu bé tàu cho khổng nó bé vô cho khổng nó luôn đấy chị cho khổng nó mua tờ là sự lúc đó sang mua tờ là sự tôi này tôi vô là chị bé trả lời tàu nhẹ hả ya hạt chút cái dạng sau lên nữa cái giờ cho lưu cho bé thế nhà cho lên nó sẽ mà chỉ tàu nó rồi chỉ tàu bút rồi nhớ cho để lưu lạc lại nó bây giờ lúc đó sang là những sáng của bé là tàu dài tôi kêu bảo mấy hai年sau cho khổng nó của này chơi lên cái chơi tao vì cho họ này yếu của nó chỉ muốn lên thì bóng căng chỉ học cái nhớ cho lúc tới chiều từ tới chiều nhớ là tới chiều Papua New Guinea là tới chiều America nếu của số linh từ nó mua lúc basic về thể tao tung cái thì còn nó mà tới giờ chỉ nhớ biết tôi yếu bao nhiêu thằng là vì cho họ ta yan thằng nó thấy luôn ta biết sang yếu sao tung cái này nếu chỉ kỳ cha là đào chaเลยcái nó nhà ta nhà ta có một lúc basic thể tao tung cái tiêu chuẩn sao nó là gì cái gì một lúc basic cái thể tao tung cái ra này hôm nay thì bây giờ chỉ nhờ biết tới bao dạng thằng nó chỉ này tôi trở lại cái những cái tao hạ cho bé dạng thằng nó lại mà sao hey Michael hello how about that Okay, thank you so much. Well, you know, I heard that Friska from Papua New Guinea is looking forward to go and meet Mr. Ash, and I'll be the second one. She'll be the first. I'll be the second one to meet Mr. Ash. You know, cannot wait until that day comes. So thank you so much for you know clarifying some of the questions that people are still confusing, and people wanted to hear from Michael, from Julie, from Chris, Marty, from Mr. Ash, and now you're here, and I hope that it will clear up people's mind so they can see better, like the painting, it's more clear, more visual for for them to understand, and for them to not being so afraid how much to prepare for, because these are the questions that we hear every day. And so thank you so much, Michael. yeah trong sáng đầu cho Michael ha tôi chồng tao hay là cũng nói là Friska cái nhất tới chơi Papua New Guinea này cô yếu tôi G Mr. Ash tận đây ha giờ này giờ tụi số tuần chỉ tôi của Mr. Ash của sáng của giờ đây của một G Mr. Ash của giờ tụi thi O nó mà yeah tôi chọn đó chỉ sinh tôi chọn đó cái mua đào dạng cái bên nó là một khá của mình cái bên tàu tàu trong sắp phố là ở chỗ bên phủ hàng gang sát tàu bên sau đó sau là chẳng bên phủ mua nhà thể tàu nó đó xem mà trong sai cái khá bên bao đó xem đó ở chỗ bên cũng chỉ sau bây giờ đó bên ở ở chẳng bên sát thể tàu nó mà tôi chọn đó. Okay, and then we have three people. They wanted to, I want them to give feedback about what Michael's talked about, and I would like to call them, and if they can give a couple words of feedback. And Michael, I don't know how much time you have with us, but I hope that you can stay for a little bit, and so that you can hear their feedbacks too. Hey, bé một lại cái bé từ tối này cái sáng đồ ha bé lulu sau là sự té là sự cho họ cái máy của tôi chụp bé thẳng nó thì máy của nhà ta có chỉ mang cái chỉ một xe nó là cái cũng nhớ hai cái nòng po hà lù một cái hà lù bé lulu sau là bé lulu cái té chỗ con nó nổi ở đây cái mỏng
Okay, and then the first person is Katmo, and she's from Canada. And then our second person is from Vietnam, Sue Bali. And then the third person is from Laos, Ningbo. If you guys are ready, you come in that order, okay? So these are the three people. We have Catmo, who's from Canada, and then Polly from Vietnam, and then Ning Are Po you, from Laos. are you going So, to translate? oh, sorry, I do it in English, in Hmong. Phía một bên từ tôi này, phía một bên từ tôi này cái yếu lừa tê là sự lừa hà lừa từ ý giờ Catmo nhớ Canada, ở giờ Polly nhớ Việt Nam, bây giờ Ning Po nhớ cái chủng lọ. Okay, hello. It's too funny. Okay, okay. Okay, hello, Michael and Julie. You all know that I'm from Canada. My name is Catmull. Well, you know, that is the best name I ever get. Okay, so I'm joining OnPassive on 2020 in August 20. And I'm very happy to be here tonight and happy to be here with everyone, especially Michael and Julie. First, I want to thank you to Mr. Ash Mufari for the love of OnPassive to humanity. And OnPassive is here for who seeing Mr. Ash Mufari's vision in OnPassive and who ever believe in OnPassive. And I also want to say thank you to the tech team or the people that are working very, very hard behind the scene. And without them, we don't have this time, this moment. So OnPassive is the only company that give out to humanity around the world. And the way I see it, OnPassive is the only solution, and OnPassive is a gift. And OnPassive is here to help humanity, to helping them to, or helping others to change life or to live again. And also helping other people to leave legacy to generation to come. And OnPassive gave life freedom to who believe and trust in OnPassive. And for me, I'm happy, very happy to be here, to in it, to win it. And OnPassive is everything to me. And I love it. Okay, so thank you. That's all I have to say. Thank you. Okay. Nhớ rằng Michael hay Julia của nhớ Canada của lúc bây giờ khá mốc là lúc bây giờ dùng trong play cho của hai của nhà trong play của lúc còn cho lúc tự sáng là núi gì ní ở trên này ngầu dùng xa của tàu tôi còn nó hay rồi hai tàu của mi Michael hay Julie suốt thời nó của thầu cho Mr. Ash hay cho nè cho cái lúc cái bang tôi cho biết tôi niệm là thế tôi cứ một lúc rảnh mua giống nhớ cho lúc tự sáng phải ship cái giờ cái tôi nên luôn dành hai luôn còn tao cho hay giữa tàu tại chỗ công mong hơn nữa vậy. Tôi cho giờ take team giờ tôi nên cái hậu lực cho nó tự sáng nó cái bốn là nó hậu lực cho nó mòn từ hậu lực cú sát trong rồi giờ tôi chỉ một bốn để bé giờ chỉ một nó là sẽ tự công mong bé giờ chỉ tao lúc tự sáng phải ship này mua cái chỗ cái lụt là biết tên này lụt tôi cũng mong lụt khó để chia sẻ bu cho lụt bati hả nó lụt ban cho biết tên bati ha lụt lòng biết lúc này
ha có bé mua chú kiếm bảo số cho các mua chú kiếm bảo số ha mua lúc bé sự cái ta bé yêu chơi mua lúc này dùng暂时不做这个鸟导纲而别打，那是当地而别打啊。但係lúc頭不是摸我這邊摸lúc này cha lúc này dùng摸lúc này nhau như pay cái xây cho cái một số kiện trên các nhà sản từ lúc頭đó cái cú to nhớ từ lúc頭là cú lừa nhau cho cái tao tại cái gì ha cái gì ha lúc頭nó giờ cho giảm cho cú nhà lúc頭là hay我cho lúc頭nó sao thank you guys cho nó I hope I did okay. Congratulations. Chúng tôi mong lên tới hạt ship Bali. Yes, Polly. The next one will be Bali from Vietnam. Chào. Sẽ là món lát sả của cú là hạt bên lò lù. Nhớ trong cú bê hồ Bali nè. Nhớ nhá la là nhớ Việt Nam cắt tế. Trong xe cờ và nó mà cậu theo xử lý này tôi cộng cái lu cái mong thìn lu dùng của nhiệt này theo của nhiệt này lu chú gì nếu như auto tín này và mua cái lu cái tan cho cho bây mong thìn số rồi bây giờ này tôi mua cái kia rồi bây mong OnPassive thìn thọ của này trong con đầu cái thọ của này đào khăn đá của thọ của thế của châu đồ bê đồ xì của nhà mấy xã một phần đào chỉ lúc tuổi xa OnPassive thế khi lúc hoạt động đồ ở bê mong lò cổng và đồ folder bê mong Việt Nam bê cụ tàu lò của cho folder chú chúng mua lì để bê xem một đồ blog xe tụ ở khâu đó hắn đã bê cụ mua cho thật cho nhà xa tỷ nó cụ sử dụng hành ba đồ bê cho mong lũ hợp pia do xã ba cái bê cho mong hầu lũ nên trả nhẹ của mỗi là lũ nông nhất đồ xa tới Việt Nam ta chỉ nói bây xí lúa website OES bây giờ chủ mua từ游戏 blog từ lệ ý mà thiên cả tàu lúa OES nhà lãnh đạo tổ chức cũng mua ít cho cái từ ba cái bây nhà xã Việt Nam bây cho xí blog từ lệ ý vì đó khó thì bây sẽ cho lính một trâu lưỡi tú này chị nhờ là chỉ báo sĩ báo từ lấy thì là một trâu chỉ tôm bê trâu họ OEF thì cũng mà rồi nòng theo ở bên là rồi cho hiện tại sẽ I want to thank you and I'm Polly from Vietnam, part of the South. So glad and happy to see you, Michael William and Julie, for you to join us on Zoom. And I love you both. We love you both, and because of your love for us and your help for our Hmong OnPassive team, we give you honors, and we are honored to have you. We want to thank you so much. I praise and give thanks to our CEO, Mr. Ash Mufori, for OnPassive and for giving us the opportunity or the door for us Hmong to be founders, especially from Vietnam. We have about 3,000 to 4,000 accounts from Vietnam. And thank you for also our Hmong in the US who has the vision to help us from our Hmong community around the world from poverty and to share us with this company. I have one question, and that has to do with the OES, assessing the OES from Vietnam. In Vietnam, we have to have a key that we have to log in first. This key that you have to log in, you have to enter
four number, which is 111. And so there's a four number, there's a key that you have to access this key first, enter those four number, which is 111, in order to access to the internet to go into OES. So my question is that now without accessing this key, we will not be able to access OES. And so any thought about the future? What is there any help or anything that we could log into the internet and to the OES, especially without this special key in Vietnam? Julie? Julie? I'm here. To what I understood in the past, probably I would say a year and a half, the Vietnamese government have blocked the site OnPassive.com, and our office in Hyderabad do understand that, do know that. So what happened, I believe, according to what I was told, that there are several founders from the very beginning. They didn't put a lot of nice messages and communicated the wrong message, the wrong information about OnPassive. That causes that problem. We don't know at this point what is the agency or the organizations that block OnPassive.com. And I have actually reached out to a few attorney over there, but it is all will be handling by our office, as we know that in Vietnam, we do have a lot of, I would say under table type of association. Absolutely, we know that OnPassive will never go that way. So our office do know what's going on, so let them handle that. As of right now, a lot of our Vietnamese founders that I know using some set of VPN from another country, but you really don't have to go through OnPassive.com to be able to access your ecosystem. You could go, ecosystem.onpassive.com to be able to log in. So I don't think that anyone has any issues. As far as the internet and entering the code, apologize, I'm not having that knowledge. I just understand that there's a few founders, Vietnamese founders, that using VPN from other countries to be able to log in. But I could imagine you could go from ecosystem.onpassive.com, you still can access your ecosystem. Julie, thế là tao là ilu xiong đào để tới chơi nhớ là để tên nào tới chữ là chỉ bố của tao mua blog mua thái là nó này thái của tên gang sát tàu để cũng có chụp bao giờ lúc cộng hồ là chỉ lúc lúc cho nó cho chữ mong cho sáng lắm chữ cái lúc mua khả nó thái lại của bố mua thái lại thì biết sang gang chữ taoแต่是嘛个古也就比如多餐挪谈了哈，不也包住好的挪那样，但是嘛bên mấy giờ nhớ là bố cũng càng tao cứ bố sĩ VPN cứ nhớ cho lưỡi lúc tới chờ nó này à, chú bố tự nhớ tới chờ từ đó mà bố sĩ VPN cứ nhớ lưỡi lúc tới chờ thì bố yên càng tao lại khác rồi lại cứ càng tao chỉ một tới mình lại khác này à, chỉ tới mà nếu cô ta nếu cái chuyện tao ta thế bây giờ chúng càng tao bây giờ chỉ một tới mình lại khác rồi tới mà cô chỉ bảo thì tỷ lệ chẳng này à. So Julie, my question I was not clear. So the question was that from Vietnam, you have to access with this special key before you can enter or into the OES. Are you saying that there are people who can do without it? I think that I want to clarify that. Right. I have not heard from any of the Vietnamese founder that they have to enter any key before they can go in. I have not heard that. This is the first time I've heard of it. Yeah, chỉ có nó chú lý ta trong này cũng cảm sát chỉ mấy trong này cả ta chỉ ta yếu chủ yếu mua khógang cho tôi yếu xí nó cho nên gang tao đó bây giờ lấy họ người ta nhá đi hành họ cho ta nếu có chỉ bảo ta kiểu nhá là này à cô chỉ nếu có chỉ bảo ta bố một khát mình nó này ta
mà lên càng tàu một chỗ OES nữa xem. So Shukr, when you go to onpassive.com and you click log in, right? It then takes you to another site, right? Which is the site that Julie's referring to. That if those founders just go to that site, chances are they should be okay. So instead of going to onpassive.com and then click login, and if that's where the issue is, they just have to have the actual link, the raw link to the ecosystem and only go there. So don't do the two-step, just do the one step by going to the ecosystem address, and then they should be able to log in from there. Michael ta cái lại lên chỗ này ha thì cái thằng một ở câu chỗ nó là cái lên chẳng không một tàu lúc OnPassive thì mình đào lúc OnPassive.com thì mình login cho cái từ email hay cái từ passive thìยังcàng tàu lại nó ya.แต่是嘛เขาnóไม่เขาในหาแล้วแต่是嘛lạiเลยcáiไปต่อเนี่ย是不เลยก็การเล่น的mình làmการ起来个怎么做路譬如是一好了mìnhการ来那边个是8%以上。do nó là tên mà thầu con gà tàu order này mà cái chỉ chủ yếu có tôi lấy ít chứ mà thầu con gà cho tàu OES thì sẽ có những một OnPassive ecosystem mà là những yếu chủ tàu clip có tôi lấy ít nè nhà thì có một order mỗi có thầu có 100 đô hỏi lúc order có những một đô gà cho OES thì thầu con gà kia chỉ này tập là khó thì có khó kiến ra chỉ do là nó chỉ để tạo họ liên là để cái gì tôi một khi có tôi lấy ý vậy mà bố con gà một nó nè. Yeah, we're doing that, but it will not allow us to access OES. For example, if you go to our founder or you go to OnPassive, when you click OnPassive, it will block you, say that you are in the wrong site. And then you have to access the special key or special website. You open that special website, and then it will allow you to go in after that. I imagine that probably another VPN that you know, as we know, VPN it's a private network. So I'm not sure. I just know that a lot of the Vietnamese founders, when they try to access OnPassive.com, they use a somewhere Hong Kong VPN. I would not recommend anyone to do anything if they don't understand. I believe in the future, it'd be different. You know, I absolutely believe that is different. So this is only just now. And based on what I heard from Vietnam, they were able to go in, but they are using VPN, some sort of VPN, some private network to do that. Sure, but I'll just add real quick, Shukr, that as the company opens up and starts to sell its products, okay, you're going to find that agencies, government agencies around the world, you know, again, they will now recognize and know for a fact of what OnPassive is actually doing, right? It won't be hearsay from disgruntled people or negative people or etc. They will know the truth. And so once the company starts selling products, right, every single government is going to be happy with OnPassive because OnPassive is like going to actually contribute to their economy, right? So why wouldn't they be happy, right? As long as they know that, yes, products, real products, people are making purchases, that's all they need to know. And so that's going to happen. So this is just a temporary issue. So I would just encourage founders to just stay tuned to what's going to happen in the coming weeks. If not, you know, certainly in the coming months. Okay. Thank you. I agree. Yeah, Julie, thế ta cái yeah, lại lên Nepal mà cho nhớ làm thế mà cho nhớ làm mà thế push VPN nhớ cho giải thích chờ lưu bất sang càng tàu dùng gì khác thì thế giờ push nhớ cho Hong Kong là nhớ cho các thứ thì bất sang càng tàu nữa thì máy của cụ tên gì taเขาnói mà nếu thế giờ养当地thì thế giờ有脑子thế不要做给做là是不到到还包着的路途上呢
nè dòng bộ lấy cho hát dạng này ô nó là chúng chủ trai nè chỉ ít cho tốt này là sẽ cho ít lần rồi cái bộ chính trang để yếu cho là chỉ muốn này thấy này à thì giờ thằng nào chỉ bảo tại lúc lần nó ít lần rồi cho ít lần rồi cái chỉ là bắt tao chúng nó tới chờ hát này chị thì còn nó chỉ một tay mình cho khỏi cái bên càng tao hết tao nó là giờ nó chỉ bảo cho vậy tới giờ này chỉ một tay mình là ha ở bên lúc sang nó tiền để một tấm tiền nó là bây giờ ở bên lúc thì tấm tiềnว่าtiền là có khả năng có yếu lòng hay là có chỉ bảo nó sao để có bên ở sang tiền nó sao Michael, I know that there same situation, same issues with the people in China because they have to use other countries' VPN in order to access the internet. để Michael của bảo ta nó chuyện tới mình nhớ là sẽ để nhớ cho giờ tới chờ lúc tới chờ sẽ lấy tới chờ nhớ là tới chờ số này à của chủ tao số từ VPN cái nhớ lúc tới chờ luôn có thằng càng tao hạn là sao. Yeah, and that's because of the they even with the email accounts, right? Gmail, for example, is not something that's prevalent in China. They have to use what is it, QQ.com, I believe, and the other ones that are there. But a lot of that is going to change, right? Again, all we have to do is just give the company time. OnPassive will have its own VPN. Again, a trusted source that people will be able to utilize. So all that is coming, right? As I said, it's they can't stop OnPassive. Like once the truth is out there and people start to benefit tremendously from what the company has to offer, you're going to have governments as customers of OnPassive. You're going to have large corporations as customers of OnPassive. So when you start to have that, we've heard of the various ones that are already coming to OnPassive, asking for OnPassive to do marketing for them, to want to use like our old staff and old desk and some of those types of products. So folks, it's only going to get better and better. And who stands to gain from all of that? Us as founding members, so that's why I keep saying that our future is so bright, but just hang on, right? It will get better. Yeah, ít hơi chỉ Gmail này, bên mà sản xuất Gmail nhớ số tế chỉ bên sử dụng Gmail nhớ số tế này chỉ nhớ số chỉ bên một bộ này hay chỉ lấy cái từ QQ cái sử dụng email hay là có sử email nhớ số tế mà sau đó sử dụng các hồ từ Gmail tế những sử nhớ sử dụng số tế tế nó này tế ra toàn tế này yếu lòng này à tế nó tế yếu lòng dạng toàn tế vì cho ta OnPassive này ý lúc tổ sang cái tên nào tên chỉ bao nhiêu cái số tên làng lộ lưu là yếu là một số nó chỉ là yếu là một số cái lối yếu lòng chỉ ta là cái bé OnPassive bé một bé có VPN để bé tổ chức là hả ya cái bé là một số bé có sự là tên giờ cũng yếu tao là khác thì nó nó mà bé nào tao một tên nào tên chỉ lu sáng lu của bé lúc tổ sang OnPassive nó băng phú này ya một lên một chỗ là chỉ để nó chỉ là bán chơi phú này thì这样样当地呢就比如特产的那个你我讲忙了是搬到的那个要用于给树木养当地了哈了知道是哎 Finally the last person neighbor from Laos neighbor cho cái các bạn nói cái hạt đâu à ok nhớ rong tra xử lý theo mấy câu ya rong xe cái nó này chẳng canh lúc xe hở theo canh tê chú ý cái bao bộ chạy tôi ba tôi bé sẽ đợi theo cô giờ nâng bỏ của tôi là tới chỉ là chuột tôi sẽ chế cho bé xóa tu cứ ya chữ ambassador nhau họ lu là lụa tất cả OnPassive cô rong xe cái
của tàu lội tôi chữ thia bé sẽ là chất chống cứ nhau đầu tiên là chùa nó bé tàu lò của chữ nhau đầu lúc tôi sáng là chống cưng gọi đi thia cái cụ tụ khen cụ lò thở nó nành gọc plau luôn có ý lý xong ở trên nành gọc là cụ ya ô tô cụ nhẹ cái cụ sầu xe cho lúc là lụa OnPassive cần gọi đi theo cụ theo đi lọ ô tô này nó thì thầu cụ lọ ô tô nó cụ một chón tụ lọ chậu cụ thế lọ ô tô này nó cụ dùng xe cứ nó bé lúc trong sáng là được bé trên nành OnPassive mong là nó bé khi đó nó nên cụ tôi cũng nên cả cho chuyện gì theo cho nên cần sẽ hợp tôi hay lụt sai rồi bé sẽ là bé cụ dùng xe cần gọi đi chưa sáng thì họ cứ bé cho chón nhau rồi sát tới chỉ là chuột nó thì vì thì cho họ lúc sau chỉ dùng ý ít xa nhau rồi luôn nó ít xa nhau rồi mòn tu chỉ sợ đời cho cái cứ nó cứ hậu nó thì thầu nhau rồi thì sát thì nó trồng tu lỡ nó chỉ sát thì nó can tu thì và cho cái sĩ công cho trong xã là nó cũng chỉ cho sử dụng vì họ sẽ đời cứ nó cứ hậu thế thì và cho ý cho chữ cho chống nó thì cô phải mổ nó hậu chỉ cho tua công của nó thế thì ô tô cái tao được lúc là rồi nó cũng như là ý nhọc canh rồi ta chỉ biết cũng mấy phần cứ biết nhẹ lúc là lụa thế biết chỉ do là chậu lúc là lụa nó thì biết cũng nhỏ dày trở biết cũng tao bên chân lúc là lụa nó tàu thế chân lọ cưng rồi đi biết chia sẻ để họ nói vậy họ có ba bé rồi giả tận tê là giờ bây giờ tàu lúc là lụa nó cho là ba bé chế năng cho là du bé chế năng cho là sau bé lúc năng rồi giả bé xua để bé rong xe bé xua tủ một cái rong xe xua tủ một cái chia sẻ đó là lụa vì tiệt thổ bé lọt rồi lúc là lụa nó là gì bé cũng muốn cho thơ cho trận tranh ý à bé cho thơ cho mong là một cho thơ cho nhau trò tàu lúc xa chưa sinh mua bé tu CEO Mr. Ash Murray cô giờ ít cho bỏ mình bảo chứng theo cô cho bé sẽ được lò nó thì và rồi bé xua tủ một cái东西thì cho lò là dùng đi cho cá lùa là hoặc cho lùa là dùng đi chúa cho cái chế sẽ nên tế rồi ya tận tế thì sẽ được cô giờ dùng xe cưng cầu hay nó cô giờ bé chế nên mua OnPassive để nó tổ giải cho cái thâu là cho cái bát chùa lần đầu bé cho thơ cho số tu bé cũng dùng xe cân cầu bé ở trường tận tao rồi cho thơ cho thiết cho thế thêm cho và hậu lử cho cứ nhau cho giờ tới chờ để bé cho không càn là bé cho là lụa nhau họ sẽ chờ nó sẽ đấy nha chỉ do cân cầu bát bé thì bé giờ chỉ bao đó chỉ là bé tàu là nhau đúng là lụa nó chỉ và rồi bé cũng mua rong mua xe cô rong xe xuất trả thuê à để bây giờ xe để nhà nó rồi nhà toàn tế bây giờ nhau rồi lúc là lúa nó thiên rồi bây giờ thôi cho số tụ nhau đến tế một là nhà toàn tế yêu ok nhau rồi nó toàn tế là bây giờ tàu sinh chi tàu tuột tế nè rong xe cứ nó lấy tua chẳng phải tế cái bao cái giờ nó bút được bây giờ nó là cái bây giờ rong xe của chụp chụp sang rồi nè tàu nó nhà này tua rồi nó thập bây giờ thả rồi nó cho một một chế là chỉ cái nó cá nhân dùng là cái All right, we'll do it in English. Greeting, Julie and Michael William. And thank you for your time and your sharing your wisdom for us. I am Ninh Po. I'm from Laos. I am representing our many ambassadors, founders that we have. So I become part of the OnPassive in November 24, 2020. I love OnPassive very much, and so many people who come to know me also be part of the company, and they follow me. So glad that today
to have our Hmong OnPassive getting together, and for your time that you spend with us and giving your wisdoms and the knowledge to share with us. I want to thank you, especially people from Laos. Want to give you thanks, but for us from Laos, the time change, the daylight and night, and it's like one side to the other, day here, night there, and so we don't have the same time, and so oftentimes many of our people are unable to participate, but many of us also able to participate and to get to know more about OnPassive. And yeah, and we feel great about knowing OnPassive. We trust that it will change our life, our family, and our futures. We truly trust OnPassive. We have our leaders, Hmong leaders, and we thank you for our CEO, and we trust him. Our young and our elderly or people who are old and young, the young will have a hope for the future, or even our older people, we are getting younger because of our hope and trust in OnPassive. Our Hmong OnPassive got help from our leaders, especially from our tech teams and all over the country, wherever they are, wherever they have office. They work so hard to help us. We are encouraged and we are hopeful, and we will be together, especially hopefully that someday we'll be able to be together and to see each other. Thank you very much for both of you, and you are a blessing to us. Thank you. I do my best. Not exactly, but that's how it is. Yeah. You're great, my friend. You are great. It is Yeah, awesome that you thank can you. translate the way you do. Yeah, thank you. Okay, Sean, do you want to say a couple words or Oh, sure. Well, I just want to thank you to Michael. We know that you get all the answer, okay? That's why you're here. And thank you very, very much for all the answer that you gave us. And hopefully next time you'll accept our invitation again. And thank you very much. And also thank you to Julie that she's here to support us as well. And thank you very much for all your support as well. And thank you. And that's all I have to say. Yeah, cho Michael, đông cho Michael cái tế tàu biết cho luôn luôn tăng sao lẽ. Giờ sẽ tại lý do biết giờ cái tôi là cái cho hắn tôi chuẩn bị cầu hát cho ta nói cho Julie ha. Cái tôi thấy biết lúc là lúc dùng hay trong sẽ cái cho tôi dạng ha. Cho. okay, so before we let Michael go, I know Michael's been so busy. He just got done with Julie this afternoon and he's with us. I know that he's busy around the clock, and same with Julie too. But I do have a last question that what do you think about our title, Michael and Julie? Either one of you. What do you think about our title? Because the last time Mr. Ash said, he doesn't really care too much about what you want to call yourself, but being an ambassador, are we qualified to hold on to that name or to carry that name? And being an ambassador, that's a big name. So I just want to know how I can address you. How can I say, our leaders? Can we say, the OnPassive leaders or the Hmong leaders? How do we address ourselves as individuals?
You know, this is something that we're curious. We like to know so that we know how to address each other. I'm a founder, you're a founder, or are we ambassadors? Or, you know, you're a leader, I'm a leader. How can we address ourselves? Ladies before gentlemen. Okay, let me go first, then you have the rest. Michael, ha Julie, để mong tới sự của bao Michael con, ye chỉ cứ lo lại bộ tăng u tăng số cái chuyện ha Julie mấy mua cái sự thằng cái mấy cứ gần gọi là, ta sẽ khó có sáng được mà biết luôn bề này à, biết luôn bề cái ta ambassador là sự brand ambassador là sự luôn bề ta ye cho chủ phong đôi tên nó là mấy sáng lại chàng cho ta Mr. Aku ta cho luôn bề nhiều luôn bề有主持nhau có cái有我哈有论别了有才来到在有论别了呀接下来的姐妹上来讲露个有后面也被后面了有后面的特教了是OnPassive特教了是也被有后边的被有后边来讲的被有的被较知了被较多特时间了是的被后来讲呢就上报上面上来讲了是 Go ahead Michael or Julie Go ahead, Julie. our name Thank you, Michael, for letting me go first, actually. To be honest with you, Mr. Ashmofara wants us to be ourselves, right? So I'm going to talk about myself. I don't have a title. My title is, my name is Julie Nguyen. I'm a very lucky person that I was one of the early birds that came in at the very beginning, and I get to observe and learn this wonderful opportunity, and I'm here to share this with you, right? You know, at this point, we have the promotional, and that's what I would say to someone, right? I don't have a title. The title is me. My name is Julie Nguyen. And if I was to call myself founders, and it really, I don't think it's make what I share valuable, more valuable than what it already is. And when we are saying a title to someone's, I feel like we are putting them in a way where not equally to us. OnPassive creating something where everybody is the same playing level field. So I want it to be related to you, to the person that I share it to. So to me, my name is Julie Nguyen, and I'm very lucky to be part of this. And I have learned so much. It's going to set my life forever, and I'd like you to be part of it. And that's how I would say to anybody, to everybody, to a company. I mean, when you talk to a professional or a company, you might switch it a little bit, tiny bit, to have it have some sort of, you know, professional. But if I was to share that with anyone, or I'm in the room, share with a group of people, that what I continue to say. It's my name and who I am. I'm a very lucky person. Right? Or if I do a video, I would say, my name is Julie Nguyen. I'm a mother, I'm a sister, I'm a daughter. And I'm very lucky, and you know, I could go on with it, but say the title is me, who I am. That's all I am. Julie, bé我那个bé都看了，bé要bé都看吃，是那个国际古鲁bé人Julie，这国际古鲁明毛了，鲁明毛鲁态度，那了国际就和古鲁bé是但Julie那什么呀？个，都看到姑姑也一个个哈鲁bé走了，他这国看到那了，国就到那谈了，国就在古鲁bé人Julie原，个国用啥个国也一个到那个梦梦诶，到了人家做了得唱，OnPassive。cũng chủ tôi này thà là cũng cho khai cũng luôn bề sẽ cũng cho cũng luôn mình mỏ ta cũng ấy tụt lan chưa chỉ ya ta cái cho tôi này cái cũng khai là sự cũng chỉ sự thẳng thế sẽ chỉ cũng cho cũng luôn bề sẽ ya ta tính ra là sự thế thao ya tụt lúc tụt xa là một chỗ cái nó là chỉ cái cũng muốn sản xuất lulu từ trong hàng là có chỗ Hà Lan là sẽ rồi ya chỉ thế cũng cho ta cũng du lịch cũng ấy lên nè cũng ya ý lên nè là ít từ phong nhiêu là sự tại ít từตัวnày là chẳng sẽ của chứ hạt từ của mình mỏ tại ít từ chế vào là sự ít từ brand ambassador vào thì họ sao Yeah, and I
agree 100% with what Julie's saying. You know, I certainly didn't join OnPassive to get a title, right? That's not why I joined. So, you know, I don't have to address myself as a founder. I don't have to address myself as a brand ambassador. You know, any of that, because that's not what's important, right? So it's not the messenger, right? It's the message, right? What message are you communicating? Because you can say, oh, I'm a brand ambassador, and your message is garbage. You know, your behavior is garbage. Your attitude is garbage. So are you really a brand ambassador? Are you someone, as Tabitha alluded to, are you someone that is actually qualified, you know, to consider yourself representing the brand of OnPassive? You know, so there's a reason why we're going to have, you know, our own domain names and stuff like that, because that's going to be your brand, right? Our brand really isn't OnPassive, right? Whatever we're going to be selling, you know, is powered by OnPassive, was created by OnPassive, but we will not be promoting OnPassive, okay? We're promoting ourselves. And so, you know, there's no need to have a business card that says, you know, Brandon. If people want to do that, they can, right? They, you know, if you think that's who you are and that's what defines you, by all means, you can. But I would suggest, you know, it's more important to focus on the message. What are we trying to convey to the world? What are we trying to accomplish? You know, that's you know, the weightier matter, if you wish, as opposed to, you know, oh, look at me, I'm a brand ambassador. Hey, I'm a founder. Oh, you know, so people tend to make themselves out to be more than whom they really are. Just be yourself. So I also support what our CEO says, just be you. If this is who you are, then that's who you are, you know, and I think you'll find, you know, that's the better approach, you know, just focus on the message and not titles, okay? Yeah, cô là như sáng tới lấy quyền chú lệ ha, là sự bổ sung tới lấy quyền chú lệ ha này à, cái cô rồi nhớ cho lúc tập sang phát sinh nó là chuyện đặc biệt luôn của cô đam bê là cũng mấy lúc lúc mình mỏi mấy lúc bê cho cô lúc mình mỏi là sự là đâu vậy à, sẽ là cái tại lúc ít tu chiếu là sẽ tại tu brand ambassador là được con này chuyện cô lúc ba, đó làอย่างคืออยู่อย่างคืออยู่ค่ะอย่างคืออยู่ค่ะนั่นแหละอย่างคือเจ๋งเจ๊งนั่นแหละอย่างอย่างคืออยู่อย่างคืออยู่ค่ะนั่น有主旨要就เขาคืออยู่ค่ะแล้ว是อยู่有主旨不明白了过后然后的这当然的个一考个lúc đó sang này có cho bé nhà mua nhà lúc domain này là xin nhà mua nhà lúc website cái yêu cho yêu này à lúc domain hắn đây các ô tô cho các nhà các lấy nhà các tu ta xem mà cho không cho cái lo nhà bé xí lúc đó sang phải xếp cho ta sẽ các một lúc bé gì cái lúc sau các tu kê hà các tu kê khá các tu kê mua các tu kê khá choตัวไหนsang giàu này à thìเขาnói chỉ nhớ được có ô sẽ tại nhà ta cái sáng một lúc cũng về là nhớ được không một lúc bé gì giờ cái có ô là cái lúc bớt sang nó muốn cho khổng này cho rồi cho các chỉ tao ô tao thì còn đây có ô được có thực hiện tại sao mà lúc cha lúc trẻ trẻ chăm lại thì là hàng mua comment ta mua có cái gì khác là nhà cái ô nó ô có cái chỉnh chỉnh sự chỉ thao muaอยู่luôn bề cái lỗ có cái chỉnh chỉnh thì ô chaอยู่ตัวเข่งแล้วเลยคืออยู่มั่วลูกเป็นสิ่งแต่อยู่ตัวเข่งซึ่งเลยคือluôn bề thìจะchỉ thao mua có cái chỉnh chỉnh ổn định mà sao hello that's right Okay, so yeah, Michael, we're gonna let you go. And Julie, I know that it's you know, it's such an overwhelming day for you.
the two of you. Thank you so much for everything that you do for the passive families around the globe. There's no word that can express how I feel right now about your work. Thank you so much for holding our hands along the seashore with you, and we just enjoy having you every time. Every time when we reach out to you and ask you to come join us, you always say yes. There's no answer from you. So thank you so much, Michael. Your knowledge and everything about your talk, everything about your talk. Every time I just never get tired of listening to Michael talk. And especially when you do the math, I even like that more. So thank you. Thank you so much for doing that. Maybe next time you do the math again. So yeah, so thank you again, Julie. So happy to see you tonight. I enjoy listening to you, you and Michael, every Monday. And I do encourage the Hmong community to go and listen to the two of you every Monday. And if they're not able to go on live, they can go to YouTube and they can still find you there. So again, thank you so much, Michael. Sean, you have anything to say before we let them go? Or Michael? Yeah, Okay, just say thank you very much for coming in, and that's all I have. So I let Juka say a couple words. tôi cho nó cho Julie cái giấy từ cái tôi này chia sẻ cái tôi sẽ bây giờ số ra đây cái tôi biết đi cái cho biết tôi cái biết rong sát cái con đấy số ra cái tôi có biết giờ biết hai cái tôi cái chỉ mua ra thì cái ta yếu chỉ tôi đấy mà ya để tôi chọn đâu tôi có tôi cái bán phí thay phí Michael là của các trong đầu ha cái tôi cho biết hai cái tôi cái tôi sẽ chúng tôi ra cái ta cái chỉ tôi có biết là một trong đầu ha han Julie ha cái我做个咩因只个嘞，那么都讲呗，一考起时也都从นู่蛮的，วันจันทร์ไม่กูมัวเกี่ยชิถาให้กูก็ใช้กับเป็ดยามองละค่ะเป็ดยามองกับเป็ดมัวน้องไม่ถาให้อย่าแต่ปุ๊บตัวจุดต่อจุดzoom là cũngปุ๊บตัวน้องต่อ YouTube là cũngต่อตัวอย่างให้ไม่จองสาวเจ้ากูเต้แต่จองต่อให้ตัวไม่เอาเลยตัวสิให้ว่าจองต่อตัวไม่ตัวกงเป็ดให้มาซะเฮ้ยท่าบัด Yeah, so Gusanko, I would like everybody to applaud for them, for Michael and Julie, for doing such a wonderful job helping our Hmong community and around the globe. 我做咗對俾嗰邊行冇地下，我做咗對佢都幫俾就望下，但就俾數啦，多年要做個嘅。Thank you so much. Thank you. Thank you. We have to applaud all the leaders, the Hmong leaders around the world for gathering together. I mean, this is one of the best group that we are so loving to attend your meeting. So congratulations to all of you who that organized this. You guys are doing such a fantastic job. And thank you so much for holding the forts and helping all the Hmongs around the world. Literally. Thank you so much, you guys. Thank you, Julie. 我做咗俾隻睇隻摸下，俾隻摸下呀嘅咩摸嘅施工地嘅施多道理呢，都是是辦事採用了呀，用更高啦嘅當作我做咗俾隻睇隻摸下，就俾隻摸下嘅我未曾做下呀。Yep， 我做到咗俾隻 hello。Thank you, thank you, thank you. Okay. Okay, well, thank you so much, Michael and Julie. If you you feel like you want to go, you can. Otherwise, we're still here.
And I believe we're still going to do a little bit of training and also Q&A at the end. So I think, that's all we have for now. Yeah, I will take my leave because I am exhausted and I still haven't eaten dinner yet. So Yeah, thank you so much. God Okay, bless thank all you. right. Okay, Take care. see ya. Good night, Michael. Bye, Take care, Michael, everyone. Julie, we love you too. Take care, Love everyone. you. Thank you, Yeah. Michael and Bye Julie. now. See you next time, Mike and Yeah. Julie. See you next time, Shang. All right, See you next everyone. time. See you, Yeah, everyone. bye now. Bye. Okay, Soje, you can take the lead. Okay, một trò nè. Giờ lên nè. Mấy sáng hạt ta bây giờ tới dạng cứ dòng hình chụp bê ha. Nếu nó để mà mấy sư phụ xài lưu cho mấy là mấy bao hạt ta nè hà lịch chăng. Bê cho nông lưu mì cà là bê bao hạt ta cứ này ý dạng cứ dòng hình chụp bê nè chú sinh nhà thọ cứ bê của mấy của thằng mình chỉ做khó cứ ta sẽ giờ lên ní cứ bố mong sinh trí nó bố thằng lăng trí này vậy cái lúc lúc mấy của họ ta cứ nếu họ ý dạng lăng trí thì bây giờ là tổ càng giờ họ chỉ khá là xin nào bây giờ cái giờ họ sai đi chăng sai tao họ ta nếu dùng hệ lệ nó là cái nếu tôi giờ là khá chụp bê là họ ta lăng trí là ta sẽ mà nếu khá tao là cái giờ đó nó còn ít khó cứ của bê bê做啥做个对象中喏对着路都就他们就鸟了都就上下对路好路做的知道明节的被知道看着没喏那个都是嘛路看嘞那个也可能一块个要他被做农了的一样个做被被倒我要他被去做农了的也被都知道嘞那个sau nó tỏ lỡ nó chơi tới rồi sư phụ là giờ lên từ giờ nó mà khá chụp bé hay là bé một sửa cho lên tí giờ lên chẳng nó chơi nhớ cho sư phụ cho thời cho tụi cái sẽ là sư mua khó là một sửa cho bé tăng lô nó chơi sẽ lên từ họ mua chỉ gì cái khá là cái sư phụ là mà khá cho cái là yang qua hồ cái bây giờ tôi dùng nhỏ tôi dùng nông để giúp bây giờ bảo họ ta giờ này thầu lúa tổ sang khi rồi lên này bây giờ nhiều sửa cho linh nhiều sửa lại chẳng ha bây giờ là bảo họ ta cái bây lúa làm lúa bây giờ mua lại chẳng cho lúa ra phủ ha bảo họ ta cái bây mua làm lúa nó là cái em muốn cho cái sư phụ cái cho nó số cái cái cứ cho lôi của mình lấy thẳng cho bé sai nào ok ok thì yếu lấy cha tập bé rồi share link này rồi tại lúc học pa là tôi cái yếu lấy cha bé share tao bé cha link nó rồi cái số thời thì của tôi hay yếu này ta bé chụp bao ta bé cho link nhau có từ ha nếu mà bé cho họ nó mà vậy chỉ biết cho link chỉ mình bao rồi thì bé cho thấy cho mình phần cho mình bao rồi thì sẽ bé cho cái stop bao đó là bé cho link là chỉ nếu mà bé họ sẽ nào họ thì ý chỉ họ hoặc là OnPassive link chỉ họ OnPassive link là chỉ nếu muốn nên có sang tu đó nên có sang tu OnPassive link chỉ cho nó có muốn share tao thằng cho lại ta sẽ ra từ cái share từ đó là tao nhớ là cái ta sẽ mà cái một site nó ta sẽ tốt làm một thằng và link cho chỉ biết hoặc là promotional video link chỉ từ link thì nếu mua video chỉ nếu mua blog dạng nhất cho sẽ là sự blog từ nhất cho sẽ chỉ thật biết từ chỉ o connect và hạt từ connect từ tiếp blog chỉ hạt từ email thôi à cái một lý họ link ha thì từ link thì họ từ affiliate link chỉ từ nó chỉ mua video chỉ mua lưu website chúa từ nó chỉ truy lại đó cái một trăm bên càng từ nó nào thì từ nó khó nó mới biết thì họ từ affiliate link nó chỉ cho một lại đó cái một trăm bên càng sẽ nó nè
chị tụi đây chị ta một tuần này sáng càng chú sẽ chỉ tăng khả năng chỉ là này bây giờ là sáng tụi nó sẽ lọt tàu nó sẽ ok chị nếu mà biết họ lên nó chị tốt là cũng cho biết một cái website tại vì nhau từ chị nó cái chị ta biết tàu giá trị sa ta cho lên nó này bây giờ sử từ họ từ nó mà cho là một chủ hữu nó là vậy thì bây giờ mới cho lên là cho là trò tốt của trong xe từ cái bên nhà nó mà nhà tốt là cũng mà lấy thằng bên một số là cũng mà lấy thằng bên giờ là to của mình cho nó thì bây giờ ta bây giờ tao mới biết thằng lên là cho là một giá của bắt tàu nó là vậy thìเขาcái giá bắt tàu hắn là chỉ bây giờ từ bây giờ ô train bây giờ ô train thì bây giờ giá từ lên hắn là cái bắt tàu là chỉ ha chỉ tao là tàu bây giờ một chỉ từ lên hắn là chỉ bây giờ chủ tôi kia là bây giờ chủ từ QR code lúc cái hiện luôn này ạ lúc cái hiện luôn ấy chỉ là gang cho internet này ạ bây giờ tôi chỉ ở con này tôi nhớ chủ lúc ô trade này ạ thì nhớ cho anh đây chỉ thọ bây cho nó là chỉ theo bây chỉ tao mới cho lo cho chủ đó là chỉ mua copy cho lo cho chủ đây là giờ bây giờ sử thì tôi nhớ hôm đó thì bây giờ là một chủ hồ là copy hồ là chỉ mua hồ lô sẽ là hay là những gì chỉ ta做下有只当我开 website 嘛嘞，我如果说那些到这边学校的那些我到多的有这边是吧？也侬要考个边就报的边就领也来讲也来那个有么这么写出来的那么呀？也个写那老师考挑的个这么写。cái cho một xe nhất cho cái sử dụng là cho có text message này à, ý là bây giờ sử dụng nhất thì mình cái này à, cái chỉ lên tàu sau ít cho lưu trú sẽ là yên tàu này chỉ là ta là tên nhớ là tên ô tô tôi dạng cao này chỉ cái chỉ lên một tụ lên để cho lưu copy đó chỉ cho lưu pay cho lưu lưu thế này à, cho lưu cho hồ có text message là xin được cái lúc sử dụng cái ta sang cho tàu thế này à, chúng tôi có cái hồ có cái xong đời sao thì cái món cho lưu cho họ cái xong đời sẽ chỉ sang cho tụi tôi này học sinh nó này à thì khá là này dùng gì sẽ giờ vấn đề bây giờ sang cho là bây giờ tao khai mình chỉ để lấy chẳng biết sang ha tụi tôi này đây chụp bao mình chỉ để lấy biết sang biết tao khu cho nên bao là sẽ để của cái sai và giờ sang tầng là của cái sai và bên đó thì ít khó chỉ sang hữu sử dụng sẽ là yên tao thì tụi nó bố sử dụng ở bên hàng mà ý là text message mà chỉ ok chỉ có thứ chỉ biết sang cho social media là tao social media chỉ Facebook là do social media messenger là biết share tao giờ mình chỉ cứ mua lúc bây giờ mình ô tao reel là tao giờ mình Instagram account mình ô chỗ là tao mua TikTok là tao mua LinkedIn là tao mình giờ mình mới trong YouTube là mình cho mình trong YouTube là tao tới giờ ha để có chỉ bảo tao bảo tên nhớ lang tên số tên thay tên mình mua lì dạng này à lì dạng social media area một chỗ tôi này cứ lưu trữ hết rồi là mình ở đầu tôi dạng cao này chỉ mình ở đây ha mình muốn copy chỉ muốn cho một lưu cho thế này là chỉ muốn cho một cho thế này thì thở tốt là bên mà lấy sai trong này chẳng thì mình cho email là mình sang cho email là tao ở nhớ tới cho mình cái nó như bé có mấy cho khổ sở là sang cho năng sự payment lì dạng hát để xem mà đấy dạng cái bé ở dùng gì tao cái chỉ sử dụng tao là Craigslist nó chỉ biết cho nhớ tới chèm mì cà nó chỉ Craigslist nó chỉ yên một nhau thông thường tới chèm mì cà nó ha được lúc tới chèm là cũng một Craigslist ha thì nhớ chèm mì cà nó chỉ Craigslist một nhau thông thường tới chèm mì cà này tất nhiên mà có Craigslist nó mà cái chủ tao thiện nhá nó mà thì cho một cho hút nó mà cho một trang tờ cho hút đóng tờ là hút internet à Craigslist mà cho hút internet đó thì cái tao thiện mình chỉ nha khó kỳ trong plug giờ lại plug chỉ đó là illusion bây giờ ta một khó phê gì cho nên có chuyện đó là biết chuyện đó là plug chỉ chuyện đó là có cho ý ra càng lại cái illusion là hôm nay chỉ giờ ta tôi muốn sai tôi này nhá nó là tôi này chỉ lựa chọn về chỉ tổ trong được có là trong một cái bán cái phần như chúng các lại mà sao thì gió chơi cái chứ một trò thì mình trong này nó sức ya ok thì cái yếu sang cho lên thì của tôi hay cái sang cái chỗ lấy là xuyên cái chỗ lấy cho lên thì có tăng máy của tôi hay là cho tôi này cái bao này chỉ cho tôi này cái bao chỉ là cái chỉ tôi này
nó cho cái tê phong tê gì gạo xưa ya nó sẽ cái tê phong gì cứ họ được kiến trúc cao ya tôi lấy chỉ cho tôi sáng cho cái chỉ bao lấy xưa để sẽ yêu chỉ bao là chỉ là hay tàu tàu là sẽ ya ha mỗi tôi kể cái ít cha mà tôi này mà post sang email một chỉ tôi này cứ post chỉ bao là ya thì ya yêu chỉ bao là tê sao mà là tê lo chỉ bao yêu chỉ lo chỉ hoa là thì lo chỉ sai ha là thì này cứ sẽ适合还是呀，OK，第二的被有写了讲，同对被了写那呀，这被写了就被了是动了写了讲呀，不都还准备了的，咁么开个独立呢，这咁么咖啡的，这个叫录中的，个了是当他个当导师那呀，可能都那边我啥呀，就说明了都呀，个咖啡的个叫录中的 Messenger 是了到，录中的 Facebook 是了到。YouTube 那些咁我从 YouTube 这个要转到咗個喺 YouTube 做咗個喺 YouTube 嘅頭咯，ใช้個喺 YouTube 這你冇一個的弄到呢，你冇ใช้呢這咁我做到 link 咗這你冇難先 ，OK email 對了呀 ，OK 這你攞出嚟什麼？我叫俾mon sao lu website 呢，แต่จะ俾咗cái sáng cuối từ nhá bỏ tên là nhá lại ya cú ô tam khăn rồi ya mê lu ô nó là cái sáng cuối từ mê chơi từ ô tao mê lu ô ít lử khai tức là sử dụng to nó sẽ là ok giờ là sẽ phải có một người pause là sử lấy cha của ông cả cho của website ok thì cha cũng cả bây giờ ô ít ra ya tăng là sorry ok thì khó tôi mong nói thì của ta họ biết lúc ở con này biết thế nhà họ nấu cái thế nhà lúc rồi nè thì ý là ở nấu tỏ căng nè biết một thế nhà ta nè biết cho lên cho tôi有主唱的要做 Facebook 也咁么 Facebook 呢就要做唱的呢biết mà lấy sai lúc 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 xem mà lúc chạy lúcวันที่xem mà và lúc mà sai tao ta lúcวันที่cái mua lấy nó chỉ lúc chỉ biết số là biết ô tôอย่างของทางชาติ 因为你讲非常好多人了，为咗他第一个做个你都令你先嚟不得晒就不去搞了，不去经了，不去包了，不去啥的真经了呀。但是特别特别路，我可能当就别从你就提起，因为安路到刚才就别说了，我多人谈超嘞，我多人谈超呀，我那就一就别做让个个给这了那这那是会准备咯。个说哈还是挺好，呀，我是哪是会就准备啊？我们他就别下什么 OK，个让高个哈做的路多长拍摄中了呀，对呀，你别做让高做哈，就别往我别独立做就是了，也独立的就对啊，别你那个做的是。周末好，零四个三的别做做一节个录 website， 老师多二节。录 connect là sử dụng email nó sẽ là có video email là sử video connect là sử lưu website cái number này của sang là sử nhân được cái site sẽ sử lưu website cho cái này trong này nó chỉ có khai cho biết tại này trong này chẳng số cho biết cái nó sẽ có biết bao là chẳng chỉ cũng tôi muốn cho này biết thay cho có key leader trả lại cái của cho biết sai mình chỉ sử dụng Facebook OK，那要这么说哈，你得了，姑样啊，姑房还说，OK，路几呢？这边路找头上高啊，这做找的头上高呢，边路找边路 website，这下边到少边路做红的，这边嘛来找上高这边嘛找路 website 做了。
chỉ lúc website thảo số chỗ khác đã biết trong tụ lên nó thông là chỉ này bây giờ phong gì cái nhau internet cái bây ship bao ship xong đó cái phụ này bây giờ phụ thằng cháu này bây một có thể là có thể là có thể là phụ này thì bây giờ là dùng một sai bên website sa sáng ta khả năng chỉnh chỉnh bây giờ tao sai này à但是嘛bây giờ sáng ta chỉnh chỉnh lại phụ là bây giờ sai phụ là bây giờ có sự lâu này à yếu cái bây lúc một có ấy bây nông ha chọn bây chỗ gì bây ôn nó chỉ còn trang cái lên luôn mà ta còn trang cái chỗ mong Facebook nó mà còn trang đấy chỉ thằng này bớt sai lúc sáng giờ ta bây giờ ý giờ nó sau lại chỉ tôi giờ sẽ bây giờ ít lúc kia ít lúc thì bây giờ ý giờ là để còn trang cho bây giờ mong mong Facebook lúc community lúc giờ mong hồ Facebook của bớt chụp bao lại nó thế này à thì là nó chỉ cũng cho rằng câu nó là nó chỉ là ha bữa nào rằng câu nó này à bây giờ chủ xã ta chính xác là chủ khởi rằng câu nó như hạt chủ ta nhớ chủ lúc tự sang phải sẽ chỉ long câu lúc này cái này bây giờ ok tôi cho biết nói sao nên chính xác một trang sao ok chỉ biết mà lên hồng gì đó thì mà bữa nàoเขาเนาะchỉ bữa bao ta biết tôi soi con đã ha biết cho biết lúc website cho chị bữa mà lên là một nà biết lúc website sẽ lấy cái cũng cho cái lúc website nhớ cho nó rồi thì bữa mà lên một nà nó chỉ như vậy bữa sau lại sáng đó chỉnh chỉnh đấy như tao một sai à này à thì bữa sau dùng cái lúc này à như chú lên đó nó chỉ dùng lại cái bữa sáng đó lấy giờ tổ chức sẽ yang chỉ thì bữa sẽ chỉ mà cái họ chỉ chỉnh chỉnh một chút mà ok thì sau đây cũng share lên nó cho biết sẽ cái solution cũng mà lấy bằng chụp bé hạt chụp bé mà nó ok à ok còn đó OK，我找到了，找到个师傅我可能学着呗，个用下我手找，原来你没把摸了的路弄转去了，要没摸路弄转去那就长的啊，OK，我有那个狗链是吧？狗链狗是呢，就做狗链了就不只用这了，做一链是吧？OK，这都第一这要狗一样要做你浪对啊，我找去弄啊，这不搞累了。 cứ nó ta chỉ là biết nó cũng không có số tông đến để lúc số tông bỏ lại cũng không là mà ít tuổi nó lười cứ mẹ ta nhớ chú lúc sợ cứ thấy nhận ra anh này lúc trọt đi nó sai đi cái thế này tôi là theo chân nó lại mới bắt đầu thế đó nè ha被铁蛋了，个这不干了，然这牛下了一了，抓蓝色个早牛下知道就在这样铁知道包但原来讲的ra这吹茶个知道怎么啊，都除了这到说了么给那这。แต่จะจึงยอเลยหาฮะขาเที่ยวตัวแต่จะคือจะชดที่อย่างคือแต่สิโนพอจะต้องต่อมาไปต่อไม่อีสานมงจะต่อหูนะแต่สิโนจะขอแต่พอพอจะต้องต่อมาไปเต้นต่อจอฮะพออยู่คูมินจีแต่หอนะเจคือไปจะเลยมงจะต่อจะหูฮะนะเจเขาเนี่ยขอหอยฉันอยู่ชาจะต่อไปจะต่อเทเลยเทไม่ยังเป้าซะ tôi là để lại cú chỉ là lũ nhà họ dòng nó lại cú tôi thì là hắn để lũ chỉ là họ dòng ấy cú lũ số tông là chăm cú là chỉ cú chỉ là sai lẽ chứ đến đến đây cú mà chắc là lũ cũng nó là
nó chỉ cho nó cũng chỉ là tổ lệ nó nào cũng nó sẽ ya ok chỉ tao thì yo lúc sáng đấy chả mà ta thì là ya yo chỉ bao nó thì mà thì là ya yo chỉ xóa sáng đấy thì cả đi cả thì cả bao hai ở bên à chỉ bao tại chỗ lúc xưa từ lấy à tao từ chuyện tao muốn lâu nó chỉ xuất là vi vong sao đi cái cứ cứ chỉ cái đó đi cáiอยู่ชีวชนนักใช้อยู่ตะกันมั้งจ้าคืออยู่หมดชีวิตตรงไปอีลุเทเนี่ยก็ไปละคือมั่วที่สุดเนี่ยใช่ไหมไปดูก็可能有เนี่ยใช่ละแต่ชีวิตในปีมั่วทับลูกศิษย์ให้เนี่ยจางเจนส่วนนู้นก็เจนจางจะ有นักชาลูให้เนี่ยเจนจางไปจวนบ้าน是ละ次那个。你要选的讲后面那传么上都不需要。个考这个大的个手这个下家路哈，这就手这个家路啊，还要都这家路了呢，看这每次有啥做的个每帮到了这靠多个人家要涨没得样有没给谁做到厂了这要背了对样高，每帮到了都是嘛，我都只找个那哈路背没哈路找这要他。养个边帮了那些被有么到养那么细呢？只要他都好是，我当没鸟那些买过都养下，就是都才准备当了那些没有包他给细伢那边就么细只要他都就么好就背了，这背我背那车看过路做了养，只要了好呢，背到背上过背到厂有路毛那些背就到了么。mua cho nhà cửa cha bây giờ tổ chơi lúc tổ sáng bây lúc tổ sáng mà tổ sáng mà chưa OnPassive này có lúc cho bộ tăng mấy cái hàng chủ liệu tôi hạt ta giờ dù lúc tổ sáng chưa ta OnPassive lúc cái cho cái lúc bây cái cho cái dạng ta chỉ có tăng lên sự cho họ ta nó chưa tổ OnPassive lúc giờ có lúc có chưa một nhau chủ tổ sáng cho mua cho chú yên cho có sẽ chỉ có lúc lăng lộ có lúc ta làm đặng nè giờ mà ta cứ nhớ rằng có biết tôi tao làm đến để lừa chị ở trong biết học hỏi rồi hả này有播么给有播么给家乡嘛？有些什么的有哒了，你就把拉点呀，要么给家乡的这高肉了啊，也主要有这家乡也在高肉，那呢给都能么给家乡嘛，了就么给高肉一下了。这了啥子？养个有些也有都个，有路说动也路个么路多产呀，或有都个只路多产，有都个谁说？个有路说动么还那只了有包单他们的有些好了，有真我哪里不忙嘛，但有。对整个也不整个啥不知道都有做几人逻辑不整的战略的，有我的那些有牛单都能出来，有人都知道了，路是还那些，家里么的人才讨论着不是了那些，我说鸟有哈呢，一样啊，这个播么到只能这样。我什么也都记录啊，nó chỉ cho nó cũng chỉ tôi lại nó là mấy ta bỏ sát lại tuần trước ai mới sẽ ai qua này cũng tôi ta sử mà cũng rồi nông lịch cả sa ấy ya chúng mà là chỉ hay ya ta chỉ tao chủ lúc sẽ hay cũng sát lại thì nhà là ya chơi sai chỉ tao bao mình hồi chỉ tao thì nó là cha bây mà leo山đi ta bây rằng có thảo bên này bây giờ nhiều bây luôn cho nhìn nó都是你bây giờ là ta này nói bây ta nhìn xong qua bây nhiều cho nên bây giờ钱那个呀。一才直接你是眼下有人真的都战略，我说你要这意思啊。cho là có cái mong sự mò sẽ tự nhiên ta ya yêu yên cho cái yêu yên cả sao ya ta yêu sư cái sư cả là sự ta mong có lẽ cái bây giờ tới cho nó bây giờ wrestling na ya cái mong cho cái sự mò sẽ ya tôi có yêu yên tôi có不yên sẽ là tự nhiên cái tự nhiên cả là sự ta cái của hai bé luôn cờ của hai bé luôn hai chỗ có hai chỗ bé sụt lời nè hùng đó bé chỉ bảo ta nút từ lúc xí hậu từ vì là thì từ mò từ nút từ là rồi cái chim băng của chỉ khó xưa mà ok
有中班呢，至少大家都唱的，ta nó thấy nhá lo nó chế nó họ như mà lấy phim hồng bang nó chỉ tao đó cái như chúng bang của thi thầu tư tổ chức tao ok nó giờ thấy nhá nó chế có giờ tụi số ổn định nữa mà có sao lệ bị tao chế giá bù sai ổn định nữa ok. nhà mình là số nhà yêu chơi yêu ta họ yêu này chỉ sang yêu luôn nhìn nên có tôi chuyên chuyên để yêu tôi lọt tan nên nó ta ở bên nhìn nó có sự chơi ta thật sự là nó yêu tự chỉ lý chơi ha cờ của ha ở bên luôn gì ha bên mà lên lâu một chỗ lưỡi tung cho nhà cứ bên tàu luôn á giờ tổ chức thì bên chỗ sang đồ là cho ăn luôn chỗ bên đó但是嘛，不去上头做背哦，去上头做背路节，去上头做背才对了。不么all credit 那 all credit 就不么提着干做背，但是嘛不么做到背路 OAS 个背十到整样好呢 ，OK， 背十到整样好，路提做背路 OK 呢，路提做背就应个背整有时有呢。OK, so mấy tháng nu của ta tổ chức有上多做呗no bé một chu lấy cha bé有lấy cha bé sao tao bé cho nhà chắc ăn lu cho bé xí này yo 没有知道xí没cho nhà yêu xa了好呢 cho nhà thì bố chỉ sang多做咩哦 bố chỉ sang多ta OK cậu nó要cậu yang lấy nhà sang多找帮助的个呢 OK bố muốn cho tao cái lúc OK nè lúc OES nữa bố muốn cho tao cái lúc OES bố muốn OES họ credit cho có thì có mua nhà nhớ chủ cái lúc nắng nhà nè thì có sĩ cho nhà hữu cho mua yếu cho chú yên sinh nè OK giờ ta chỉ cháu nó chỉ có mà lấy tao chú hữu nắng chỉ nắng cho lúc xưa một lô lên nó chỉ bố yếu chỉ sang tô cho có đỡ chế OK khá lên nó cho bé số lên số tụ bao nè bố yếu chỉ sang cho lại khó cứ thể cái tụ account hả nào bố sang lúc cho hữu cái lúc account cả số tụ account yếu chủ tao tại họ refund lên nè ok cái sao ok chứ mà ya cú lúc sau tua lại cũng nên đấy ta nó cũng hàm mua lúc rồi cũng chỉ bảo để lúc tổ chức mua lịch trình lại cũng有的时候呢呀没mua lịch trình说lịch trình呀那他知道哈呀这他那不那嘛不呀那对呀就是比方说的么这不找啥呀那个这实际还咱们有条单说股诶股有啥的chỉ hà nu bố là mò bố lên nữa lưu vi là thì từ bé chỉ bảo lệ xem nào ok để bé yếu tông bang của khó to nó xem nào ok 但是那也会人家别说让啥的嘛也人家别还也让啥的嘛别那听人家或者啥家别或让啥原来那提下是嘛人那在保那是嘛我来哦我那是啊么路还那是我找到了对我找到了是还没我找过呢都要古么就上来古出来个么hello个个别走路是啊走啥来讲 OK 都当地呢要下行样咯了也下样要做落地开个说开工啊哎呦这他们搞说了个开说哈开工都是啊nhớ rồi nhớ rồi một tháng chín nô lô ta mà sao cũng mình nô sao ta chỉ mà trên bên họ một cái dạng cái nhiều sao cái dạng cái有主到弄的大嘞，所以呢，这才来个我找中咩啥，我到去弄啊。chỉ mua ra chỉ thế gì mà cái này cú phèn chỉ phân tạo thế chế chậu là hay Olin lo hay nó kêu chậu hơi chế chậu rong cô đi thâu to rồi rong cô tất cả lo số tất cả rong cô số chỉ to rồi chậu thâu to rong cô lo số tất cả số chỉ to rồi cô xả tiền
mua tê trả từ giờ này kia để nó cho protein cho để nó đó bé mù nó chỉ này kia nó chỉ này mua tủ sầu từ rồi cả bé theo bao chỗ này giờ liệt giờ bé tủ kia chỉ nó đi kia mù chua từ hàng chỉ bé chỗ chỉ chua tàu xã kia liên tới chỗ này cho sư hư hết cho sư lâu sự đời liên tới sao chỉ có một là họ sẽ là mua liên tới đều trong tàu ấy cũng dùng ok xuyên tôi tàu chọn đâu sư này cho sư sự đời này kia đây trong cái kia này bé chỉ mua xe thì tiền rồi ok chỉ có chọn đâu bây giờ cũng mà hai cho tôi cho bao cái tận tê nó là cá thọ nhớ cho California USA thế cái lúc xưa học cái công tu sĩ ha mình bao tờ tôi chạy bây giờ rồi thế cái lúc xưa ha Nên sao ok mà tôi chỉ nói cứ nu ít khó ta cái dạng này cứ thầu bố mối cho này chị này trả phí nu nãy nhở bố mối trả phí lưu e no yêu yếu thể yêu yếu mối cho từ hồ cá cưng gâu hoặc là yêu yếu mối cho yêu từ ít sau nó sẽ ở lại thằng nói sao cái cá đấy mà là cá sĩ tế chứ ôi giờ cha giờ phản yếu rồi nè cho tao là cá tụi nó cá chỉ cá giờ more combination good cái giờ combination traffic cái cho có một bữa luôn không ạ lần đầu bây giờ để cho lúc là chắc là tụi nó hả chị ilu chị này ilu nào rồi nè chị cái chủ tao dụ cho lúc nào mà ok nó hỏi mà cũng như sao lại con tôi cũng chắc sao giờ có cho thất thay lúc sẽ cái dụ cho tao nha cho tao rồi bây giờ em cũng chắc tại em cho học cán to là em cho sang ô tô này nó có cho sao tô họ có cho sao tô cái nó cho họ trái là cái tụi thị họ tao chỉ tao trên này giờ có dụ họ tao nè cái gì mà cụ sa tại cái dụ sao ô tô là trong dụ họ tô là trong chủ yếu cái cho account sao em dụ chút chút thôi ok hỏi mà thank you ok bye ok cho cá lụt tê cá nữa ok tôi tận đây nó giờ cái máy mua nhớ trong lọt tê khi cái lúc xưa ok bắt đầu chuyển đâu tia của sản nông tia mua cho là họ tia cho tàu tia mua tụ linh sao cho lại giờ là trong beta trâu nói là họ yêu tàu thì về chơi tụ cái này là đi trả là bộ tàu là nông đi thờ thì thế thì sao bao tia nó thầu giờ là trong bê cho yêu ta là nó là họ bộ yêu tàu thì đi trả còn nói ta là gì vì nó khó tia là cô nông sản đi đại chế cô mua tụ linh và tụ linh ở tập em thành bê tài là mua lọ này rồi mua tụ linh là xa trâu là trâu là xa lọ chùa trâu của này chỉ là cô nông đi đấy thì cô tôi chỉ đi trả nó nhở thì cô chỉ bảo đây là khả năng thế ít khó lên đó họ ít khó thì cô giờ dùng xe hành cho khó thì cho thấy cho nên số đào là cho trong này là Michael thia Julie là giờ thì bé từ chữ này cô hay cho khó thì nhờ thì chỉ thầu trái nếu có mua cảnh tàu thao tin tàu pu cảnh tàu lên tàu nó mày trong xe chấp là đi thia này mua ở khả năng sẽ có chuyện đó ok cho cái sư phụ thế tôi có question tao trong sát còn cũng sẽ xin chú cao cả sự rất là giờ lại chặt là nó cả sự thật cái số ta thì và cho linh nó thầu bé mua xe cho lại thầu là trong bên này ok thì tao thầu cả tao ok
giờ cứ hơn là giờ thầu bố lùi giờ lụt lái xin nè giờ bây giờ một giờ không cái bố lùi xịt lái là sao giờ tao bố chọn về xin lần đó cứ bây giờ ta NDA nè để lùi ít thu mua nè giờ thầu lúc ở cái này thế giờ bố chủ yếu lúc ở cái này tôi dạng này cứ bây hết thầu lúc ở track thế là bố chủ yếu nó nè tại sao bố chủ yếu nó giờ bố chủ yếu lùi xịt giờ không lái xin giờ bố sáng tao nhá giờ bố chủ lùi yếu tôi dạng này bây hếtแต่是嘛，中间这在这边就有偏一路，或者有几路，那是啊。也不去提了，就讲和不提嘛，他东亚哈也不提了，那这才到的不我浪路，也不去提那这不只要学教恐怖了，那是啊。好，chị có chọn đó. OK， 这边去到报的东西你讲了。我哩嘛，我chọn đó à, chị hả? 那好。OK， 我是不是找还有咖啡知道报的，叫到那哈有路我好领养包的讲下哦。cái cho một hạt cho bò tao ô mày lùm mà mày tao lệ u lệ nó mày tao mày mà ô là tao chỉ giờ là họ rồi bây giờ bò tao họ trên được cứ yêu lục ơi tụ trong lại họ mà sau này chuyện nhang bỏ lại chẳng hạn nữa nè cái bây giờ bò tao khó ok bạn chơi hàng nhớ cho lọt té khi con solo nói rõ một trăm chín mươi lô ôi anh em mẹ hát còn xe nó gọi là nhột trở xin ơi no ya ta bé tết chỉ tao bé mà sao tao bò nó nó có thể thật thà nó cho nó gọi là đừng có niệm mà không luyện到cơ số này chỉ lấy cho là chỉ bao nó bé bộ nhau chỗ chỗ mèo nhà này đã khá để lên nó càng nó út nó là họ là nó còn thứ chỗ chỉ chỗ mẹ chỗ thôi là cái cụ tế yo le chan sa le chỗ mẹ nè cụ tế cái lulu con nó lắm rồi cụ hai chỗ có ta cho tôi nên cứ nhớ cho lúc tế chờ Papua New Guinea nè bây giờ tôi nên hàng rộng xí nè nhập khẩu trên để luôn nó bố lúc tế chờ nhập khẩu vàng mình rộng xí nè bố tự cho nhẹ trên cho nhẹ trong bên mông họแต่是nó là bố em mua cho cứ cho nhẹ hình trong bên mông ha họ bố lưu chống hình lên đó thế bố lưu chống hình bố là gan chỉ tao internet lấy cứ mấy cho thì có ha bố là chỉ bảo lưu ý à lấy mấy cho thì có ha cho cứ bảo lưu mấy cái gì cho tụ hát sao so bố tí lưu chống hình lên á của khai cho mấy bảo ta của mấy thằng nhang sa tụ họ có đó ok Mr. Ash này ta như ô có dùng gì nên nó mà nếu tôi muốn chú dùng gì trong plot này nè ha pin gì trong plot này cứ pin gì tao lên lỡ nè của mấy thằng nhang sa nếu con nói chơi bé hùa ta your choice này à là chỉ optional sao nó thay tao ta có有ô là nhớ được có chỗ là nhớ được cơ nè rồi có ô hát chỗ là tổ sang nhiều ô chỗ cơ nè so tổ sang ô chỗ cơ nè chị rồi có chỉ bảo ô nó là it's okay tôi nhớ tới yếu tổ sang cho tôi nhìn lưu chỗ cơ sao bây giờ ta có sáng tạo có ôi có cờ nè có cờ tao là có muốn sang một chỗ có thể phong yêu thiên sẽ tên nó bây giờ có yếu tao có cho tôi nhìn lưu tối xí lưu nhau không có ha ok bây giờ ta có sáng tạo buổi theo luôn nó cụ yếu chỉ hạ cho lên từ là shipping tổ chức ô tao lên thằng là yếu lên Mr. Ash ha chứ xem còn nó cũng tin nó ở bên trên luôn đó Michael Williams là cái chỗ ý anh đang chỉ lên là cái lưu nhau cho lúc tổ chức nè xong cho chi lúc xong nó nè cái lúc này lòng nè thế cái lúc này chỉ nhỏ là cũ là nè chỉ trong là cũ nè cái lúc này lòng nè cái con nói ya có cái cũ yếu xí nè cái cũ yếu sao cũ sáng cổ mẹ cho sát tao cho lúc tổ chức nó hay à cho sát tao cho tê cái cầu của tê ta lúc khăn ha giờ ta mấy muốn sáng ta nhú chị gì nhú hay nó cái ta chỉ mà mấy sáng ta ôi ở chạy của ở tao lười tụi ô tao này giờ
cú cho sáng mùa cú mua cú lúc bắt lúc cho phố cho họ em bốn hai lên trang cú cởi ít lũ ở lũ chè cú ye有主帮到cú tu khen sư nè chè họ nói chè ô tô có chỉ cho thâu bị chân đóแต่是嘛要咩但哦有担保嘞对加油按到够做咯嘞加油一考了这有到嘞侬还别讲了就做了那边有嘞讲考上嘞侬嘞呢 OK 我还打cú bù là cú không mua ca nó cú bù là cú không mua ca mẹ chú lên một thứ nhớ hữu của nó nào hầu cái bé nhà có bí lu nhớ cho dùng này ở bé nhà có cho tao mẹ lu nào mẹ chỉ bao mà ta mẹ về giờ tao chỉ nhớ lắm để sau nhớ mẹ chỉ bao email lên này ở nhưng chỉ bao từ password nhưng chỉ bao làm chi từ để họ nói lên nào nếu nó mẹ đi bao cho chung là nó họ nói họ cái cuộc sống hết rồi ta ơi lúc đó ở bé bao lúc xong nó nếu chỉ cái ít khó xí hậu đó rồi bây giờ thấy cho cháu lên đầu từ chỉ hay nhớ lúc đấy chờ từ là gì bé mà yên hiểu xí dù khá mỗi bé lúc xí hậu lúc khá tăng cho cho lên cho tụi nó như nó số là bao email số là bao cả một chỗ lúc website số là bao sai lúc phòng lúc số đông lúc máy lời họ nói họ cứ mấy đứa cờ tao mấy đứa mau tới có chỗ mấy đứa về tới thành đại xa rồi đó về thoát câu dù thoát chú mấy đứa kia nữa ok thấy mấy lúc dù ta trao sát cờ xứ họ cứ có ô nhớ trong plan đó trên cái phương mà lấy hết tới từ email họ cứ có lòng cái lúc này ta mà biết ta nữa Mr. Asher ta yo bang ka luning yo bang cho cái chợ mì tôm nhiều luning cái chợ mì tôm mì nhiều bún chang u le thế cái con nói yo họ cứ biết sang tao xí đó cho nhiều sao thì cứ bên anh nút cởi bên anh nút thôi nó là thế có biết lên chưa thế quay biết luôn đó cái cờ chơi ít kho nó cái lúc nào lộc qua không được cho biết ít kho biết cái biết cờ tôi biết chơi biết là ít kho nên chỉ nên mua biết khoเขาคือbiếtว่าchỉ tao là lúc tập sang này ô này mua này phải này ô cho biết làอย่างคือbiết cờ nó ya ta biết mua lúc biết gì biết bao biết ô tao là này chơi bao cho biết gì sức cái biết sang nhiều xa đó có chủ yếuเขาคือbiết ô tao xem mà tao lúc tập sang chuột nó cho biết đấy nó lúc khác cho biết cái biết họคือtập biết tao nha chỉ nên muốn tao cho cái tao nha lúc tập sang này nó chăng tập biết lúc nào nó thông là thế giờ tôi này cái chỉ bao của cái bộ luật trang bị càng lúc tổ sang phải xây giờ tôi này cái làng trang bị luôn càng lúc tổ sang phải xây chỉ ở lên từ xa một chỗ bôi mà luôn càng này giờ tôi này đây giờ tổ sang bộ nó giờ tôi này cái tổ sang nó giờ chống trang lên nữa cho khó giờ chống trang là giờ nó chỉ phủ luôn bề sẽ bộ luôn càng bộ này cái là bên càng Facebook sao mà lên thì cho con luôn càng Facebook nữa chỉ một lên từ là con nó lo ha con phụ lo chỉ con gang con lên là nè chị yếu mua chợ tôi này lên nó chống hay nữa chị cháu nó chợ kia luôn cả chị nó tổ sao yếu mua chợ nó tổ cho được bên nè chị là ha mua chợ nó phải chụp bên luôn mà chị bây tổ chợ tôi này giờ chống lúa hồi chợ kia bên ham muốn trái tàu pizza xe hắn được bên là này cũng giống haแต่是มันจะnói chỉ chống àแต่是bên ở bên nó chị cũng giờ tàu cái kho gì cho ha chị yo dùng cho lấy cái bé tàu lúc đó sang nó xem mà ya, giờเขาคิดตอนนี้จะdùng nó ya bé bùa ta bé mua cũng bé tàu ta lấy cái bé baoอย่างของซะอย่างของอีจะลูกคนนี้mua bé taลูกคนนี้จะก็有จุดที่ลูกคนนี้มันก็จะตอนนี้เดี๋ยวถลูกตัวsang mua ởคนนี้mua taจะก็จะตอนนี้จะก็ตอนนี้เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวตัวคนนี้ô cái này ta tôi này chỉ ta thấy giả sử để bữa để change một này à chỉ ta lúc cái này cái tôi này cái做准的个lúc tôi参加录了是个他就那录了呀chỉ cái tôi到 change 一路里呢对呀印度啦กูจะบอกแต่到หมดจ้าบ้านเราทำลูกของที่อย่าลูกเอา tracker ลูกเอา tracker เลยพวกสีทุกลูกเลยจะพวกจุดเทียนทุกลูกเลย
你只要考个我，一个到年要考个不旅游考空，也不体清理一个到年那样。也路也莫路个了哈，别只哈路e-booking，路 e-booking 嘛要考个不旅游的个到年旅游空个到年哈。也到多年是边有空我的路 e-booking 个别的。路 e-booking 路个的，咁么烧车杯咯，烧车仔咯，有边用红咯个那样，那是有边唔使补哦，难那是补红高那样。这多年路有呢，一路阿提的，一路里呢，你有了20倍啥？这个都要到民间空，民间nhà luôn的路 e-booking 哈那样。这叫那些叫个多年个路水这个到清理哈的么？这多年中路就。ít tụi này nó tên này yếu nó đauอย่างของแต่อีหลีสินี่ตัวyếuลูกคนนี้ละนี่yếuลูกอดช้าเกี่ยวละนี่yếuลูกอีบุกละนี่yếuแต่อีตัวนี้สิอีตัว customer อีตัวลูกค้าสิแต่ก็ตัวต่อปลอดชีดอนเก่าดอนอย่าแต่ก็มัวอีปวดตัวลูกค้าเลยอย่างนี้อ่ะเช่นเลยจะก็ต้องเดาละนะจะจอตัวนี้nữa mà chỉ là ta yếu chỉ cần trảสิอย่ากันtrả là hayอย่าง để bố lùi là hay rồi, giờ các chính trả là lúc tổ sang này trả này chú có lại nè, có cái biết khá nữa mà khá của cháu cứ ha mua sáng cờ ha sáng ô của một lê ha, chỉ tàu lúc tổ sang mà sao, giờ lên từ mỗi lúc bến xí là ha đây là một tàu hay rồi, chỉ mỗi lúc bến xí nó là, chơi gạo cái lúc website, chơi một thể nha, giờ hạt ta biết ở chỉ tàu lên chỉ lên là biết học biết tàu nha là gì, biết một yếu của một cái này chung là sang chỉ cứ biết hồ ta traffic một yếu khó cứ ta yếu tôi này chung sang gì nó sẽ là chỉ khó đây là những dòng hay nữa rồi biết cho này cứ ô biết nó là bây giờ ô tôi chỉ muốn lên từ lượt tê lượt yếu này bây giờ sẽ là không một hạt nữa họ khó cứ bắt tăng mấy cổ việc là hạt ta dòng chấp lại chị ở lúc tôi sáng nếu mà cho tôi này chứ chung hay là cái tàu thể nhang gì cái này cho tôi này lượt sai này chị biết một thể nhang gì hết ta thì khó là nếu họ lượt dòng trang này cái rồi cái muốn trả lại chàng muốn trả tất cả tôi này chỉ luôn này chỉ tàu lương nàyแต่是叫ตัวนี้คือลูกตัวทั้งชาเลยก็มันถึงยาเสียจงนี้叫ตัวนี้คือรงคือพวกยังไม่รู้ชาแต่有เจ้าของนะว่าเรา是สาวorang luarนั่นเองเป็น到ยังไม่叫ตัวนี้เลยรู้ว่าจบนั่นแหละแต่เป็นอะไรจริง有ชาเลยนั่นสิข้าสุดท้ายว่าโอ้นี่ต่อลงเกินเลยฮะแต่สมัยจันทร์ก่อนเนี่ยมั่วเก็บเช่าเลยฮะโอ้ยมั่วเก็บเช่าตัวก็ขาดตอนอย่างนั่นเจรู้สึกหลายจิตทันเลยฮะเจมั่วเก็บเช่าก็เลยเจ้อีนู้นตอนนี้นะกูฮะแต่อย่าโยนลิจ่าใส่โยจอดกูฮะเลยคืออีถอยกูต้องถามใช่ไหมลูกค้าถามเรา要จืดแล้ว好像呀只有山呢特别有好冇近代咧กู都係上邊有啲前面嘅啦冇收落個未價先啦落下嘛個包9%啫但是頭個包都上啦個包9%cái chỉ tao包 1%但是cái頭都是會卡啦cái包9%啦那呀啫bên luôn nó tất nhiên mà của sang tại ít lúc xong cho ở lúc xong toàn đây này à của sang tại bên cho nên từ nhà tao lại nè thà ta chỉ là số lần càng xa phèn tao lại sao chỗ là chỗ cầu phải xem nó sao vậy bên ở sang đấy à ý là họ sẽ ở đồng môn đấy trồng cây yếu thiền đấy như chỉ tao có tao muốn chẳng đây rồi yeah tụi cái bên chỉ bao này nè Michael là chỉ bao Julie là chỉ baoแต่是เขาbên bao nè bên chủ thể tao sự này thân yêu xa nó sao chỉ kiểu là tự thì dù là mà chỉ từ từ lúc sẽ hỏi thể chỉ nhìn chỉ bao từ lúc sẽ hỏi từ thể là hay nhỉ nó bên nó tận đây nó sẽ của tao thể đấy thì bên chỉ bao tại giờ bị chơi nu là chỉ thầu tư làแต่是mà bây giờ nó bên nó tận đây nó sẽ của giờ lấy chả bên sáng mà bây giờ yếu chơi là nó saoแต่是chỉ bao nó từ à thì dù là họ sẽ mà ok nè các thủ lĩnh tôi hay tới họ là họ một cái sao xanh sao nồng mẹ hay gì tôi ai vậy ok nè OK，我講到就是會對呢，啲漢字啊，佢佢偷啤下咩弄咩本就偷啤，然後就知道佢冇知道教呢啤咩啤弄ta，
有到nhà là chẳng bé tôi tê cho mẹ tại ít xa有到有不nhà kinh ít xa有不nhà sai giờ lên nó nè cái giờ mẹ cho tổ餐了么cho tổ餐我好了做咩事呢这mẹ不nhà kinh rồi giờ tại mẹ lúc做mẹ个mẹ我嘞mẹ lúc bệnh sự嘞nó这mẹ不nhà sai rồi giờ lên nó nè cái thì cũng ở lù nó chỉ cho sự chỉ khó tận tê tôi tận tê nó chỉ要搞老nhau cho tê chỉ mình cả khi搞được số cái một chút nữa Hello. Wow. Yes, Dòng chia thì tia đi à lại ya. Cú cũng chỉ tao một cái chắc cả nè nhưng mà bây tôi tận đây nó tới hai chị chơi đi có khó question là chị của chị của là hay cho nó lại tức mà rong xia cho này rong xia của rong xia của là yang là hay là chủ là hay I am lucky so lucky rong xia chập lại chỉ bảo hai lý trả lại thế tức mà I have it I win it của tôi của nhớ cho nó thì của hãy từ riêng ý từ win là thế nào thì bây giờ cho lần cho tụi nhớ cho nó cho nhớ cho nó là cho nhớ cho lưu pass là cho win ok cho họ lần đầu lúc never nè never đi chỉ trong lúc nào nè ok lúc nào mua bây lúc năng thành thơ ít bột trà nhớ thành thơ rồi so yeah I just wish I'm just happy so I hope you guys happy and look company này cho ba năng địa tế nè thì ba cho cụ kế rong xia ba cho này kế rong xia bây giờ chủ rong xia thế bây giờ chủ làm gì thế bây giờ chủ pass đó bây lúc này bây tụ khen so I just that's all I'm gonna say thank you good night and yeah 我找到师傅天的师傅当他那叫你那特教那种那那先得先让先老先家那些都没得更高的了那路西好怎么样的去怎么样的去有了我到那找到老路就还到我就是到那路西去天让更高的那 OK 咱们看见那从那出头 thanks bye ok cụ chế chế ít nhiều cụ chế ở nhiều có chế chế ya có ý nó chế cái sao tạm chú mấy trong sa này cái nó cho họ nó ya bé số tổ chế tạm chú bé số tổ trong sa chế chế nó bữa ở nó chế ta bé chuyển network này bé ya tổ sang này cái có bé sao xin network là cho họ network nó chỉ bé hà là nó cái bé chỉ network bé chỉ multi level 被只是对样的侬啊，个个边中中，但被转那个被转multi level 被啊转当只被啊 IT company 个这被啊 company 是那个个上个被到了，OK 到到侬呀阿莫呀做你让对啊可以告诉我，阿莫了到阿莫了到可以告诉我，OK 我就进入喽。cô chơi rồi là cô hay khó cô sao cô hay tia cô chỉ làm rõ rồi cô chỉ tao cần thế cô tới sáng nó sẽ cái kia chọn để ta mà chơi cô giờ chỉ tao chơi cô giờ giờ tụi tao tự sao tao đi chả làm chơi cô giờ lên tại xứ nó wow cô sao có và sẽ hứa là gì bây giờ thấy cho nhá là nó nè với đại video lên tại mua tụi pi cho là có giống đi sao tôi cho không có bây giờ lâu nó bây chỉ bao đơn tại chị bây giờ giờ có tiền chỉ cá sấu tôi hết chỉ cá hồng màu nó sẽ chị một trò khách tiền nó sẽ bây giờ tao đi và sẽ hứa cái kia nó sẽ họ có tôi chị của tiền của na của tư sa tụi lăng và thầu bé mua còn đây cho tao đây MBA lại tao tu lên đấy na cái thế sao mà trôi tê phong dù bao hết dù tao kia lu là luôn nó trôi lỡ ta mà rong cầu đi dùng một sát thì chơi rong để có chơi dù sao lại là rong cầu mà tê tu về lại chỉ sai đi không mà tê tu về wow đã chẳng sau tê lo lù hạt tiền chơi đào super nó trôi dù thế
里好点菜又在山里而是我领导木拉对路人正哎进城啊路晒去晒点菜，他给这些人菜到路的菜外到家有家是哪了有家。個我知道，個我到了哈，那也才嚟講了。個知道了，是不是看？但是嘛，個都上個了哈，那也我嚟講了。但是呢，我嚟打個啊，打把是行下哇，就考他講阿邊度包就講咗冇阿邊個做俾嚟講，但是就講阿邊做到講了，那話嚟也嚟講，所以都看他到包了，但是古上古了那些。在到大家驚啊，個包啊！古狗那種說片古啥都多啊，頭就冇順帶冇來嘛，古啥都看到冇來打，看到嘛，中國用移民接口啊，是片那些呢，中國拍是片呢，入去晒嘅，去到hết，去到結果嘅，晒有大 video 我片領導些，有咁開嘅咗，đầu sao mà rồi tao vô rồi thu thế vô tu mấy sinh trời tê chê chỉ bảo qua một rồi đại tê ai cũng sa bảo tê này tê na ai cũng hay sa tê sẽ bé cho tuổi lâu lâu na chê chỉ bảo qua để chê say giờ tê bố mà đang tự qua với đại ở chất trắng ai còn này rồi trong tớ rồi tê say cũng có tao hỏi giờ tê cái của nó chỉ vậy của chỉ tao trên xe của cái tao tự sát rồi xí lơ. Là mà真有时候嘛还做叫推教一波啊，叫做我波嘛，我都做咩啊？但是这就还咩？古来古有梦好多嘛，古么都做个故事啊，古来古就么做车了，古包做对这古家看做啊狗类啊做好，一波类啊做好是呢，做好的。不要为了讲，做好个都包的么做对让包个包的。我那个好个包的是的，冇了好的搞到手嘛。ai cũng mấy khoa tia, thầu của sao tụi lăng nem mona, thầu của nhà có một copy tao tỏ lò của sao mà trâu lại chè, rung gò tự qua nhà nó chi cá rung gò lia trong đây lia thầu vô nhà có nè có kia bé có một trong đây chừng tự cho chi cá tự non tông tự cá mà tao cá này của họ cho cá mà bây giờ cho cá một cõi rồi ta mà trở là xa là xia chẳng xa là xứ này của sao tao mà đi bao chi rồi là xí đi chạm một lại chơi cho tao cá non đến đây của xa chơi của cha sao mà sao của một khi nào chơi cha họ tự ốc cá rồi dù một tàu về là xí na giờ lên tới nó họ chỉ tự họ chỉ cái gọi là trong đây họ tự liều ốc cá liều dù cho tụi em nhau nữa xí giờ đi chả nè. Là số cái thiệt rồi. Chị có sao chị hiểu quá rồi. San câu liệt cố mà, san câu liệt cố đi chạy lên ra ta. Cái san tu linh đó, cái san tu linh cái đó. San tu linh và màu sụm tay mà con tay đó tỏ đại em đi tao tu linh đó nè. Giờ ta có sang ở bên nước ta lú nó chơi bù lấy con đó. Ta chỉ mà ta chỉ nó có sang nó chơi nó bù chiếc cang nữa. Ở đây đó. Ta chỉ nó có bù chiếc cang ở bên nước ta lú nó chơi ở cang xí nữa. Cô xã tiền chơi ta chỉ hỏi lại giờ ra cái một con đứa tỏ là giờ ra cái một cuộc ti tỏ là giờ chả nè cô ham nữa nè ta nếu cô ấy sao một lọ tới chim mình là sai tới chim mình là có đi trên xe chim mình sai đi học nhỉ sư Rồi chẳng lẽ đó rồi chẳng lẽ cái bộ tám bé hả nè giờ có ô hát chị ô sang mong là tổ tham gia ô lên nè giờ ta cho cái chị bảo luôn nó chị mấy thọ nhang sát cho tao của tôi chỉ bảo tụi tao đấy của ôn chơi của chỉ bảo ô tên nó nè mấy thọ nhang sát rồi giờ mấy ô hát chị ô là tổ tham gia ô lên nè tổ tham gia ở cái này lúc cho mấy nè chị họ nói họ cứ bé số là to thế này cho cái chỉ bảo đó nè ok không muốn mấy tụi khi vô唱考个没有到了，讲这也没好，有啥跳考个没有handle到没都看好。
anh sẽ chơi khoai của xã tia wow hả thì chết lo chỉ tao lo để chỉ tao lại chơi liền rau cho để xứ là họ mà để ra xã tao cho mà con đủ nữa đi chơi cái ở chỗ là sư phụ nữa cái tụi tận đây nó ya cao vang nó ya cao vang nhớ cho tới mình cả cái câu số cái tao lo sao có chuyện à một lần chuyện nữa cú chia cha thọ bé sai đại anh đi thử lo hiện thiên đừng còn tới lo chỉ nó cú chỉ mô tả lúc như OES là tỏ cũng có tỏ tu lại cũng mô tả lúc như ở phòng đời tôi sẽ cho nó cũng mô tả nên hay rất sợ cũng bao nè nhá chỗ ok à sư phụ cho con mà hả đó sư phụ mà tới cả cái gà to chưa hả cái gà to chưa hả cũng mô tả trên hay cái cái vị trí đó hiện là chỉ cũng chạy cũng chỉ bài tỏ nè cũng mô tả ở phòng đời tôi sẽ cái một tổ phóng được tôi cái một lấy chàng cái sao chụp tàu lúc OES một tỏ tôi đó tỏ OES thì họ cũng một tỏ cũng có tỏ tôi trên hay đến đấy cũng chỉ một tỏ một nhá chưa chào à khó tao chứ chưa chả chưa cái gà tao muốn xem mày cái gà lúc ở phóng được chỉ cái mảng gà cho lúc OES tàu bia cái gà lên đây tàu ya nhớ cái hồi cái gà tàu lúc OnPassive tôi này cái gà lấy chàng cái gà lại tỏ lúc cũng chỉ có tỏ lúc anh phải xí tôi à cũng một tỏ cũng có trên một khó OES ecosystem tôi sẽ à thấu mà cũng muốn tới thì chỉ nó cũng mua chơi lại kia có register nó chơi cũng chỉ có thì cũng chỉ đi tới tất cả xin à bây giờ cái họ tốt ý tình cảm là sẽ chỉ có một họ lưới tàu chứ cái chúng mình đào cho được họ cứ cái biết tầm browser họ đây này cái đào luôn tại onpassive.com nó chỉ này tải một chỉ này tải chỗ website là kiểu bút tăng của khách hàng nè chỉ cần mà mình họ tải login nó chỉ cái email password sang hàng tàu nè họ có mà cái tới ít họ mình muốn xe là muốn cho này cái xe mình là họ cũ này chỉ này tải họ cũ này cũ xem họ có lưới tải cái mình đào cho khách chat ta nhớ cho được họ Google ta onpassive.com nó chỉ này chỗ này cũ mà anh là chứ mà muốn sẽ đi chơi chỉ tao nó là mà họ cứ luôn gì đó này sẽ hướng nếu mà hết của dạ hoặc là họ lấy chỉ nhớ tiền này ấy có cái muốn cho đây này nhớ này phần đây có học cũ chỉ trong này cũ xem anh là thế cũng sẵn lúc họ thì đầu tư nên là các nên đại CD là do đại như sai show trong câu trong là do với cha nó chị hay cũng sao đó tôi thế cũng xả nhóm thôi đi hậu theo cái mà lấy ô cái là tao lấy thì ô là tao lấy đấy bên chỉ qua đó bên phải ô sai đấy chứ mà cái khai cái bao mà cái tôi cùng là này thì bên ô là mà khai mà sẽ khai xin nữa ô là mà ô trong câu cho ok đây à ok tụi nó tụi cờ luôn giờ tao show luôn ok cho có ra hàng nhớ trong bát té khi có số ok tao luôn what you know rong sát xe nó còn rong nói rong sát xe ở cho mấy số năng số tu ở cho chỉ số năng số tu giờ thấy đại ta té bé một cái rong sát xe rong sát hệ anh nó sẽ xả lên anh đâu ha bắt tám bắt té lại xa là hết đi rồi rong sát càng gạo sẽ ok chờ chọn tàu nè chọn tàu cứ có chút cái rong sát rồi lên nó mà bé sụt là một cái rong sát lại à nó bé rong sát từ lại bé nó muốn chỉ cho lại cứ nó từ ở tụ to chụp bé thẳng lại để cú rong càng gạo nè nó giờ nó cứ
cú bộ ta cho là bây giờ tao hủ cứ cái thằng nó cơ lên mấy số lượt cho cứ cho lên cho tôi luôn nô ha cho lên cho tôi luôn mua cái sâu ruột tới họ chọn đâu nè Trong xã hiện nè cái chế tôi tận đây nó chế cho cá tôi tận cờ đó là cho ít tu cờ ha chế cho cá lú lô nó nhớ sao nó cười tôi nó mê ha ê bố hà tăng lại em mê nè cho thấy cho nên phải trong sao Dòng sao cá ơi dòng sao thì cô là trong sao cần còn á cô lu nói nhau cô lu thọ hà cô chú bé cho nà chế hai cho chị chế khi nhớ cho sáng tôi tiểu nà cô nó mê hà cho nó nà cô lu hà cho mẹ ở mẹ hà ta mẹ chỉ bảo ta lê đó chỉ mẹ bảo hà messenger mẹ bảo hà copy mẹ bảo hà email NDA link kinh cơ Zoom rồi Zoom visa mẹ visa mẹ hà bây giờ là sư phụ hai cho khi lý rồi hai thấy cho cho tôi rồi bố hà ta bố chỉ trang mà bố kinh cơ rồi cũng bố tao hà ta bố kinh cơ nè thọ khó hai trong xã hà ta nên nó mẹ cho nhớ cho sáng được thì con mẹ cho cháu sáng cần cầu lên cũng nó mẹ hà cho lúc cho cháu ha trong cần cầu lên nè trong cầu của tôi có giờ nên sẽ sáng lên chú bé hà ở bên luôn này của cha này hà ở bên tao tụp lại cá lô chỉ nô bây giờ thôi cho nô bây giờ to nó mà giờ mẹ tây cá nó thì mẹ chủ trang lúc lỡ to mà sao giờ mẹ nhớ lúc còn giá thì chỉ sai tao ta cho cá hà cá lúc còn chi lên á thì mẹ chủ tao cho lúc lỡ to mà sao lại giờ mấy tù sơ tù giờ sang tàu bê tù sơ lọ nè lâu tù chỉ tù cho tù trong hai mà chúa giờ cho tù giờ trong cờ của sao ta bé chống cờ ở giờ nên nó vì mình cho tao tiền lúa bé chỉ cho mình lúa nữa nên nó khó vì hạt ta của lu hà na vì cho họ ta mẹ tự tự lo lu cho mẹ bé ta cũng mà này chỉ bán tao nó chỉ mà của nó mẹ cho lu mà mẹ cho hà lại mẹ cho hà lu mẹ cả lại thọ khó mẹ đó nên nó ở cho cái mẹ cho là cú sa ha cho sa chỉ nó to bé mồ lấy cha chế mẹ mồ lên đó là chỉ cho hạt tại bé mồ ít có chỗ tao nói chế mẹ họ yếu mồ bé mồ sang nó chế mẹ họ yếu mồ sang nó bé chút là chúng mồ ít sấy thế nào em mẹ cho lấy cái tao okay so cho tao cho cái tu husband nó hà luôn tao lô bố sự là tôi chẳng nó họ tôi cho cả chế tao lô ok ở trong đó là để cơ mà để đặt cái lần chính này anh chỉ tao chính này là mà nó cũng dùng nó trong để bé là chỉ dùng nông đồ tiền này à ok dùng xe đồng chí bé cho và này nó chủ nhau họ OnPassive này bé cho mong mua chấp lời mà mình cả mà luôn thì giờ có mua cho kinh doanh所以用你個都邊冇嘅那呀，就有一盤賣了個車個做，這個就冇做是吧？這個也冇根本你加到要係點，個冇了就應該就做手裡，都冇去做嘛，也都去搞車個做，但都去冇競爭呢，這比較呢就找冇競爭啊，競爭這個都比了呢，這個都到了啊。để chạy tàu thì có yuan lệ thì có thứ bao thì chủ trâu lệ xứ nó giống nó này ok thì bây giờ tôi không nói thì cháu cho trâu lệ tổng đây nó thì cho trong thì bây giờ chủ trong xe đó bây tụ khen họ bây mua bánh sử bây vượt tàu bây mua cho kinh doanh luôn OnPassive nó thì tiền lên nè ok luôn OnPassive nó mà nếu giờ lúc thì tiền thì chỉ là đà lên ở nhà ta mà bây sai mà dùng cái lúc khẩu thì ta chỉ nó mà nè sinh tàu rồi thì tụi mình nhỏ nè sinh tàu tu lên là
chị đi du nữa ta sẽ là cái tu là ôn sai mà. 我都我猜的是那种把谁那个也大嘛 Mình 用 nhận 的 ra à. 也大嘛要录灯是但是用那你要录弄了呢个你要录弄了你要记到录点灯了等录弄了嘛不要把给整起呢这记弄了了大别知道我这给做你开了个我这给做开了我这给我呢那东跟开了 bây giờ ý cho tin này và mua bình sử để bây và tàu xua giả để bây Lucia sa để Lucian chờ nè thế cho chạy cho nhung là tiền thì cả bây và dùng xe bây của bây tụ kinh và này nó bây chỉ cho và này nó nhua xe gì nè thì nó to nè thì bây giờ mình tụi mình nhua sinh gì toàn đây nó bây luôn nên bây tiền nó là toàn đây thì chỉ một cái toàn gì mà giờ cái bây giờ cho tiền và rong chắp lầu thế mua mông chắp lầu đó cái ta chỉ bây giờ nó dùng lầu tu sẽ rồi tôi cho xong lại tu sẽ cờ thế họ giờ để bao cho xong mà trừ tiền xe gì ta chỉ mà tiêu cho xong là nên lâu rồi rồi đó mà lấy lọt cho họ nó mà vậy họ dùng xe cơn cầu đấy nè dùng xe tổng chí này xong rồi cho tu bây mua luôn trên mua lúa chỉ nó là to bây mỗi cho thôi cho rong bây giờ chúng rong là hay cái bây giờ để trả thơ đó cái bây giờ chúng lông là hai để trả thì bây ô đình tàu thì thọ bây giờ đây lông ít tu hai ít tu kia là thì thọ này bây ô tới lúc xưa là thì bây giờ ít ba này ít bần này và mua cho cái lúc mua cho cái tiền xưa mua cho cái rong thì bây giờ sinh thì bây mua cái làm mấy nè cái我种到了古浪境内现在用那这我现在种好现在毛些多个呢个ta cũng Chọn mới đâu luôn luôn. cũng có nhà hàng lên đấy cái bé sốt là chủ chắc lúc bé à Sư tao sư bé tao lao họ bé phim lúc bé nữa chị bé thật lao họ mình sao lúc mẹ mình chẳng có bút lao chỉ cho trong sai ok cái cũng là ô phản này ha ô có bé sốt là trong sát sao học khó sốt là nữa nên đã sao ô chọn đâu ok ở chỗ nè thao bé hạt chua ta tổ chức OnPassive yêu tao mình nhận đai là sổ nữa nè cái mẹ bọn đai là sổ giờ là chẳng đai là sổ nó mà chỉ bao tụi tụi có bút tụi có giờ nữa cái tụi có giờ lần để tao cái tụi có bút để tao cái nữa nè cái chỉ nhớ cho tết cho nó tết chẳng có cho cá nè chỉ bao một chỗ cho nó nè chỉ tụi lão để tao cái hết nữa nè cái tàu số tao tụi lão để mà lúc cái mà lúc đi để sao nó chỉ tiền để cái chỉ chỉ lúc có ra là nữa nè cái chỉ nó nhớ cho pass nó chỉ bên nhau nó chỉ tụi có bù lần để tao cái tụi để tao cái thứ gì giờ vậy chẳng có nữa nó cho cái nhà mọi nhà tụi cao nhà mình tụi bạn sĩ chỉ có tụi cao tụi bạn sĩ đó tụi có bù lên là những lúc to những mọi nhà to tụi có giờ lên là mọi nhà to tôi xin nè cái sẽ to ta xin nên lần để cái thứ gì nữa nè cái ngày giờ nó là chỉ cái trong xã cái nó nói cái bé cho lên cho tôi này à tôi cho nó nè当时bé cho bao bò cho chảo tới lên giờ cho nó chỉ sư phụ nãy sư有鸟还了估计包了但是嘛sau nó lại là chỉ nãy sư鸟là tiền sư鸟来人弄就包哈但是嘛这里讲了个了还做bé走路但是也要ta nhớ cho họ当时nó chỉ mình sẽ chỉ hạt cho ta nhận đại nó sổ nè cái但是giờ来họ mình sẽ nhận đại nó sổ này cái người ta người fat unicorn nó chỉ mua đi sau tàu từ fat unicorn nè cái đấy là 但是我们sẽ long lu ta giờ ilo pra mình lu nó nè cái mình sao chẳng thể bé chỉ cho mình lu lên nè cái thì giờ lên đó nó chỉ lúc tổ sang nó vậy lúc cứ dùng hình ta mới tôi nói máy của họ là cứ máy của họ cho lưu cứ cú lên mà lười dạng cú chỉ nông但是cú nông khó cứ là sư nông ta giờ lên ní mấy mong mấy nó ta bố mong cho mình sẽ thẳng nó có bố mong người ta mong nữa nè
để nếu mua cho lục tốt thẳng cho bé sư tôi mua xài tặng cho bé là họ giờ ít có cứ cũng nông á sau này họ lỡ nó chơi cứ bé người cũ lù sư nó chơi cũng chỉ chuẩn nông tất nhiên cũng nông lù cha sư nó là cái ít có cái ít có dùng hệ cho bé ha nên tôi bổ ta sư phụ là một ca cho bé mà chơi chơi hệเลยยอตาเปบางเปลูชาเปโยกว่าเปลูตลาดเนี่ยเปลูตลาดเปลูหลังโดหอลูโลเนาะเจเกิดเปตเก่าหรือหมวะแกยอตาเปยต่อตาโอเกิดเปลูตลาดเนี่ยต่อกเกเสเจียนยังจังเกนะมุปิจิเลยหอนะยะแต่สิเปลูตัวช่างหลงยังจังเกเหรอเกแต่สิมายาไม่ลูตลาดไม่จีmua khâu cho hồ nát pen tại một chỗ lửa khó nó chế lửa khó là chỉ bảo à cho tôi nên cứ tô phủ chế thay lên càng tàu trong cái tờ là nè để khó xử khá nó chế khó cái hạt ta mấy chủ tàu cho nát pen lo mấy cho khâu sáu sự hậu khó nó của chỉ yon thằng chẳng họ bao sữa tăng cho con là lửa khó thay chẳng hạn lúc đấy chờ bao của ta nó chế giờ lên từ bao lô nó chế cứ ở lại cứ cú thâu cú khai xử lý thảo bây giờ nè,อย่างlúc mà America này ya, lúc mà America mà cho tôi này cũng tốt sao, thông qua là tới chờ thông can tu nó tốt chúa ta, ô, nó ta mình số là mà lúc mà America lúc hiện nay nó chỉ, lúc to lại là thảo lúc to lo, giờ cho tôi này thông theo to là nó chỉ chủ chạy cao lúc chỉ caoเลยนะ lúc khi cho tôi này thông theo là mong gang là chỉ ít tăng mà là bao nhiêu khiเลยนะ cái nếu mà America cho nó họ nè cái giờ trong nó chỉ mình lúc đó là nó chỉ mình giờ mới cho nó spend tờ khâu tờ luôn mà nó chỉ nhưng mà tôi này nhỏ rồi khó chờ lúc tới chờ ta mới tôi phụ ta sư phụ ta wow một nhỏ hai chỗ bát luôn mong càng tôi suy nó là bây giờ để cho tôi này lúc tới chờ sao luôn càng tàu chủ mình lúc đó là tôi sai mình lúc đó là ha là chỉ nếu nó giờ muốn đón đó giờ luôn một chỗ bé cho nên cho tôi giờ ta bây giờ cỡ nó chỉ bé cỡ đón đó hiểu cái nghe cho chút là bao lên nó cái trong xa cứ nếu nó cứ Michael ha Julia tổ ha tổ còn chút bé ha trong xa cho cứ cho nên cho tôi cứ biết tổ hồ nó mới ha lùn nụ ha trong xa nếu nó cứ bé cho nên cho tôi rồi cậu lên hoặc là bé nhỏ cho tôi khó chờ cứ bé thằng nó ha chỉ cứ vậy khó dùng cần gạo nè cái dùng xa cần gạo cho bé cho nên số tôi tại sự bé giờ cho bao bò chỉ cho bé lên chỉ cho nó cho mua yên nè cái cho nó cho yêu mua yên á mà cho cứ to nông cả họ chỉ chỉnh chính sư cho căng lỡ chỉ cho nó chỉ cho tàu lên họ nữa cho tôi nông lô cái nó sản nông sẽ chỉ nên lỡ lên nó chỉ nên chuyên nhau của cơ nó chỉ cho nó giờ cho cái nó cho bao lô cái tôi cần sức nó người tôi nông gạo sức nếu chỉ bao toàn để tạo các sở nữa hay ta truy lên lỡ nó cái còn nó giờ có cái bé nhỏ lý nó chỉ bé sa to người ta bé sa bao họ bao đòn chỉ ta cái giờ thức cho lù xuất thôi bao hạt lan chỉ cho lù tạo các này bao sầu chẳng nó chỉ bé sa bao ta mua là chẳng nó cái我们说叫招到工作中边喏我招是不是那时候都要都没得去下那叫都忙下着然后都搞着呗然后都去摸那了然后都搞用着呗我招着没 thì của hà bé lù ở trong số đấy của hà cho bé số là nó nu Michael Williams tôi hà tao cho lù giống hình lên cho bé rồi chú lý là của tôi sai bé ha của Jane hà ta giúp viên thay cho lù cái Michael hà là sẽ cho lù cái bé nu Michael trên đi một thay cho mấy tăng là chết cũng trên ta没有干啥还没有鸟古末路啥做考着了路都长路呀没去操一方一副草木背路都长背着路乌路喏背去要来路乌路喏那背要背了呀好个背我早上就好背要背去上上来播呢背去上上来路到背去上上来路背路上背上要 OnPassive bây giờ OnPassive là bây giờ lulu lê nô nè cái số của bây giờ thằng cái sáng lên đó giờ lên từ yêu hai lấy chăn cho mấy tao cho
nó bé lúc lên nó lái cha mẹ lúc nào lên có cho họ bé chỉ giờ có lúc nào bé chỉ giờ mẹ bé giờ bé nè cái sau bé sang đây chờ nó nè cái giờ yon chú hai li là bé chỉ bảo ta nút từ chẳng từ了cú sai một chỗ marketplace này cú khó free trial nè chỗ nó xin nè chỗ nó xin sau cuốn trình tao hả ta để ra nói ra cả cứ bé yếu tao khó free trial okay nó không nó cũng khó believe xin nè hả ta để ra nói ra cả cứ bé yếu tao khó free trial để ra after nó cứ cũng mua nhá cho họ tăng chế tăng là sư nó là cuốn trình là nó thế cho họ ta lú trâu linh đợt nổi tiếng lú thất thơ lú vị là nào chế lú vị là tăng chế mình cho lú vị thì ó lọ thế chế Mr. Ash ta lú trâu linh nó mình dùng mua lấy cứ at least pay lú này rồi at least pay lú cho dân yếu tờ nè pay yếu tàu một thị nha nè chế ý lú giờ ô connect ý lú giờ ô tracker chế ý lú giờ lunchy me put your color. Odesk. Yes, Odesk, okay. And then ilu change your EKYC, okay. So kajupe shukla pauta lu trao lindu no Mr. Ashton hata at least pay more pay lu no ya lu pay lu ko yo chu yo tao chu lu trao lindu na. So你有进就小门子呢？你有进就小门子个那只有呀路找你弄大了，你去不上单你就来好呢，就好的那你对么阿贝下 free trials 这边呢，so 我好 believe 的等下下你要下个了，就好你那没不 red post nhớ cho hồn người Facebook nè người ta lưu vi nữa ya ilu super hot week này ya super hot week ha lưu li nữa ya ilu cứ super hot month này ya cứ ya ilu thì cứ cú hình lên hay有录hình lên là để để sa lưu vi nữa để sa để cú chỉ bảo hay ya để sa để cú chỉ bảo nu cứ thế nha họ tới lưu trú là bé cũng chỉ bảo đó, nhưng mà lại là cũng khó cái sáng mà tới sao有要lên đó, nhưng mà nó nên mà lên sáng sẽ rồi chứ, so cái gì trao sát cờ nữa, cái trao sát cờ, thằng thứ cái ta cái hello nó chỉ mình muốn cho họ biết tu account lu OES cái muốn thấy họ nữa một thầy hữu thằng đó nếu họ lưu trú là bây giờ chủ mua khá hữu dùng nó tham mình muốn thầy mấy giờ account cho mình ha tất nhiên mà của họ cho bé cho lên số tu ta nó bé cho sát xỉu cho sát tu cả ha của bé chỉ cho bóng căng này giờ của bé chỉ cho mua bé tu email ha tu email lo tu email để sau有给download了新到有给就胡别路 website 别我老姐一下跟我们到一下跟我们到姐我做个直播在嘟嘟来咯那姐个刚知道就胡姐个可能要好个别全部写好有路老 email 来了呢 OK 要别我到别就 account down 那姐别嘛来莫写好就刚地路帮cho cứ mong tàu nó tàu của họ cho số thời ta của trao xa này nó cũng xa tu hữu dụng nó bây mua cho thời cho khai nhớ cho lưu dụng lo tế giờ nu Sunday sinh chú là giờ nu chủ nhân thầu trồng tu giờ mấy mua cho lưu Sunday chỉ thằng là nu Monday sinh chú thì nó là nu Monday trong đôi thì có mấy thứ mua ha, thì anh nó cứ cho thấy cho lúc ha, thì bé họ mua bé anh dùng ha vậy, thì nó giờ ta nó ya bé chỉ mua Michael
都sai别节的sai别的么别样 training 啦，哈的什么就好别么买个多也别才来期末等到考 training 就别说了，再来讲那个人家有怎么删下多看着上 ，make sure 个到这个 to email 个 to all founders 个 to OES 别可能嘛差不太了嘞那 ，OK， 差不太了要。Hata ka tlai ka to all founders lo ka chemo retreat tao ka tlai ka to OES ka chemo retreat tao na but ya ka tlai ka to Gmail na ka to Gmail la to Yahoo lo te ho mong chi tao la je zeng ka o ka mong tao la jo ko ka yo tao mo reset password na je in order to reset password je ka yo ju mong gan tao jo ka khe tao jo ka to Gmail mà ka tsale yo mo reset tao password na cái chỉ có mỗi cái tuần Gmail ở đây là ở call là em gắng tao cho hú cái tuần Gmail nó chỉ帮tao có nè thế sau hà lên nó cho bé số lên số tu cổ cho tao sa hiểu cổ cái chú tao cái tu email là chỉ cái tu mà khẩu cái tu password cho cái lúc bằng lứa ấy số cái trả lời GO yêu kế nó ok so hà lên nó cho bé số là số ấy比起别不么 corporate Zoom， 不知道补了出来有。知道不了。Okay, so hopefully, sometime this week, 别有么 corporate Zoom， 等下ta别么来讲了嘛，来么唱到开着手啦，到啥门看着没路 OK 呢？看有种。tất cả cứ bé một thể nhà cho bé lúc ok này là gì bé有去使 Zoom 了呢，三个错零错度看到这路 ok này，才来有都讲到bé webinar 要就葫芦 ok này， OK， 我找路线我就师傅啊，还别录手势啊，哦，不是，我还录这样。不是我首先我来 background 我这边了 ，OK， so thank you 首先 very talented， OK very talented， so 首先我到中国过来了，来弄一下首先我呢 ，so thank you so much 就首先你是你录适合录我到中国来，等下录下也别莫乱去那得别他就首先帮我哈师傅了都yên ô ha cũng chỉ tại mấy chỗ lên đầu từ yên bảo ô yên một cái template cho họ nó hay à so thank you so much cho số cái lúc xí hả Glad to help. Ở chỗ số ở chỗ này sư phụ mấy cho bé lưu số lên để nói cái trong xã hội mấy cho tao trong cần gọi lại của hãy coi cái Michael William hay là lúc tuổi thơ OnPassive yếu lưu mong long cái nhà yếu lưu mong long cái nhà chỉ nó mong cho giảm tận đây bắt đầu mà cũng trong cái chương trình hai mươi nó cho mấy cái gì mà lúc càng xa tại lúc tuổi thơ OnPassive yếu lưu mong long cái nhà mong cho giảm tận đây Lulu Hamata, the OnPassive is going to revolutionize how we make money going forward. Lúc đó OnPassive, yếu là một lòng tự kế khứ nhà, một chỗ khá rộng, chỉ nó là một dạng tổng định nữa. Giờ lên đây cái tập biết cho một lúc bệnh sử là cái cỡ nó là đó cái một xe linh liệu khó nó, giờ tôi này yếu chứ tôi sai cơ chứ nào cho cơ trên hàng cho cơ là lúc tôi tham này mà này tôi có mấy chú kế cái khứ nhà cho bé này à nếu mấy chú kế cái này khứ nhà cho bé là cái chú kế này chỉ này ba là hay này sẽ là hai tàu ít lùi giang tàu rồi ta có chỉ có một tôi này trong một cái blog nu trong lại cái bé một lúc bình sự cái bé sáng tạo này ạ cho nên là chỉ bé những cái ít từ chỗ là cũng mất sao bé những ít từ cái ít nó tận đây nữa yếu là một tao chạy lúc này bọn nó lại cái Mr. Hà Melania vậy, chống lấy cái chống tao, chỉ giờ lên đây chỉ có bé cho sa cho họ
giờ cái này hà lối chị này giờ giờ chủ bang hay này chủ tàu vì lẽ nó mà mỗi đi gặp một sao ta Mr. Ash is the CEO Mr. Ash nó mà giờ này tôi biết được thôi này tôi này cái chi này tôi này cái dòng tôi này sát là sát dòng này biết được thôi này tôi cái cho biết là để bên nhau chủ chế này chủ sai hiểu biết à này chỉ bùi từ bông cang yếu cho lên từ nhau tạo cang lên là chỉ một cái lên từ bông lại số từ yếu chủ mua phê là mà tao giải cái vọng mẹ này để bên chỗ sao này khả năng cái dòng cái gọi hay chỉ tao lên đó Michael William chỉ hàng đầu đó mà bên một nó Molly Digamo bên một nó Chris Johnson bên một nó Red Reffen lúc trước cái bộ một chút Mr. Ash thả ra mà bộ cô dòng sang hay là một chút bộ tu kỳ sa cha sa lu hay là chỉ là này bộ tăng Michael chỉ hàng đầu cho bên đó chỉ nên thay ta giờ bên tu cái bên chậu mình hà lên bộ tăng số tu hà lên giờ ta bên lúc này cái giờ ta bên lúc này tận thế nó này có càng gì là sẽ có một cái bản mình sẽ chỉ có biết chỉ tổ chức lưu lưu hỏi cái biết chọn càng sẽ chỉ hiện有chỉ sự sự này à thì hiện有một chính là này chúng phong giờ cái biết cho sai biết hiện有个如果说但是没他们好给个那我这给你啥准备不去包了不操了嘞不不要我到那呀后来他国家เขาmột cần ta chưa một cái tới xem cái nó có cái high school ta nó bé ta cái high school mà sai lại cái cái cầu gì xong đó sau cầu gì xong là có một cái sai cái mà biết thay nhà lại chạy sao mà bây giờ mong cái tu lưu tới chờ là chùa là sự đó tuổi cái tu mò cổ cho cổ gì xong cái mà tôi cần đó tới chờ mình cả nó chỉ có gì cỡ chỉ lại cái gì hà lụ chỉ mình đó là xem mà để tôn để chỉ cái gì chứ này à cái nhóm để chỉ chứ nó chỉ có hai chỗ bé ta bé cho nó này à bé ở sáng để tôi cỡ tôi nông thì inu thì bây giờ bao nhiêu cái số nữa thì bây giờ有在了这个么啥的想就记录上的那了这没讲那个这然后有只要做多的是嘛非就没人报的呀没人我到了路上了喏没去到那地了那样也有种更高的呢就没加下来的那啥 OK 这边嘛是星期六下啊讲到啊哎 OK， Hey, 星期呢，冇做咩做到啊？哎呀 hello.